Alo. Alo. Nào. Phải. Alo.
Alo, alo. Nhóm Việt Nam của mình đã nghe thấy dịch và nghe thấy âm thanh chưa ạ? Mình phải gửi tin nhắn ở trên WhatsApp nhá, bởi vì mọi người đã vào được kênh Tiếng Việt chưa ạ? Nhắn ở trên WhatsApp ạ, bởi vì bây giờ là đang rất là khó để định hình. Nếu mà mọi người trong nhóm ở Việt Nam mà đã nghe được tiếng Việt ở trên cái link mà mình nhận được ấy thì gửi lên trên WhatsApp để em được biết nhá. Còn 1 phút nữa trước khi chúng ta bắt đầu. Ờ, Nhóm Việt Nam của chúng ta, mọi người đã nghe được chưa ạ? Mọi người đã có nghe và theo dõi được không ạ?
Gửi lên WhatsApp để Hùng biết được nhé. Bây giờ là quá nhiều thiết bị xung quanh người và đang không biết là như thế nào là đúng. Bởi vì ở Việt Nam chúng ta hiện nay đang có một cái quy định, đó là trong cái ngành kinh doanh của chúng ta, các bạn tham gia vào hội thảo quốc tế và có tiếng dịch Việt Nam là một cái rất là thách thức. Ngày hôm nay chúng ta đang cố gắng để truyền đạt những cái thông tin, nhưng chúng ta cũng sẽ cố gắng để đáp ứng những yêu cầu của Sở Công Thương, Bộ Công Thương, của Chính phủ. Cho nên là nó sẽ có một vài điểm mà các anh chị cảm thấy hơi khó hiểu, hãy liên lạc với cái người kết nối mình vào kinh doanh này để mình hiểu là tại sao chúng ta sẽ phải làm như vậy. Bởi vì chúng ta muốn là tuân thủ mọi cái điều kiện của quy định chính phủ, nên là nó hơi lằng nhằng một tí. Miễn là các anh chị nghe được thông tin, nhìn được hình ảnh, đó đã là điều rất tốt rồi. Trên màn hình, nếu các anh chị đang nhìn, đấy là Diamond Ninh đến từ Thái Lan, và chị ấy là MC của ngày hôm nay. Diamond đã rất nhiều năm rồi, nhưng mà chúng ta đang nhìn thấy ở các quốc gia khác hơn 30 quốc gia ngày hôm nay tham gia vào chương trình hội thảo của chúng ta, và mọi người đang rất là hào hứng. Diễn giả tiếp sắp tới của chúng ta rất là đặc biệt, khách mời đặc biệt, đến từ Cộng hòa Dominica. Mọi người đã sẵn sàng. Chúng ta sẽ nghe những chia sẻ từ khách mời đặc biệt, vô cùng đặc biệt, đến từ Dominica, Theo và Maribel. Nhưng trước hết, hãy cùng theo dõi video. Rất khó để theo dõi được, khả năng phải đáp ứng cái yêu cầu. Hello, how are you? Chưa có hình ảnh. Hello, how nice. And to start with the history, or better said, with the trajectory of what these wonderful 30 years have been for us, I'm going to leave you with Theo. Well, okay, greetings to everyone here. Theo Galán saludándole. To us is a privilege to be.
Vâng, tôi đã học được những điều này. À, lợi nhuận thì quan trọng hơn là lương. À, bởi vì lương thì nuôi sống bạn, nhưng mà lợi nhuận mới cho phép bạn có được những lựa chọn. Tôi hiểu rằng càng ở tuổi trẻ ấy thì tôi cũng học được cái cách đó là suy nghĩ. Và vì thế những gì chúng ta muốn đạt được ở trong cuộc sống ấy không phụ thuộc vào cái kinh tế của quốc gia, bởi vì ở bất kỳ quốc gia nào, giàu nào cũng có người nghèo, và ở quốc gia nghèo nào cũng có người giàu. Vì thế điều cần phải làm đó là cái quan điểm cá nhân của bạn. Những ai mà bạn cần phải lắng nghe, những người dẫn dắt của bạn, những người bạn hợp tác cùng. Và tôi đã học được cái tư duy này từ năm 1985. Cha mẹ tôi thì là những người làm trong ngành y và giáo dục. Và tôi được chứng kiến cái cách mà cái công việc diễn ra với mọi người, với cha mẹ, với lại những người xung quanh. Và tôi nhận ra rằng là lương không phải là thứ mà tôi mong muốn. Tôi muốn nhiều hơn như thế. Tôi muốn được quản lý thời gian. Và tôi không muốn là thu nhập luôn luôn bị giới hạn. Tôi muốn nhiều hơn. Tôi muốn tự quản trị thời gian. Tôi muốn du lịch thế giới. Tôi muốn làm được những cái điều khó khăn hơn. Tôi muốn khi tôi cưới vợ thì tôi có thời gian dành cho gia đình. Khi có con thì có thời gian dành cho con. Tôi không biết ước mơ của các bạn là gì, nhưng mà điều gì cũng có thể cả các bạn ạ. Và vì thế thì với tư duy đó thì tôi tìm kiếm những cái cơ hội để mà nó có thể mang lại ra lợi nhuận. Và Maribel cũng vậy. Cô cũng là một cái người có tham vọng, luôn luôn nói về những cái nơi muốn đến, những cái chuyến du lịch muốn có, về ước mơ của mẹ cô ấy. Và khi chúng tôi chuyển đến Mỹ, đến New York, chúng tôi là những người mà tìm kiếm những cơ hội. Và để chờ đợi được cơ hội thì chúng tôi phải làm đủ mọi thứ để có thể sinh sống. Tôi làm mọi loại công việc. Tôi làm nhân viên phục vụ ở nhà hàng. Tôi làm ở tiệm tạp hóa. Rồi tôi cũng xây dựng một cái kinh doanh. Tôi cũng khởi nghiệp với cái việc mà bán xe cũ. Maribel và tôi, chúng tôi có một cái kinh doanh bán các cái xe đã qua sử dụng. Cũng một cái kinh doanh nhỏ bán xe hơi. Và nhờ nhờ đó chúng tôi cũng dần dần tạo ra được kinh doanh của mình, như một cái người khởi nghiệp. Nó phục vụ cho cái tư duy của tôi, đó là làm việc chứ không phải là nô lệ của công việc. Tức là làm tạo ra lợi nhuận chứ không phải chỉ là nô lệ của công việc. Nhưng mà chúng tôi cũng nhanh chóng nhận ra là chúng tôi giống như là trở thành những cái người mà gọi là cắm trại trong công việc ấy, ngày này qua ngày khác, giờ này qua giờ khác ở trong cái kinh doanh của mình. Và chúng tôi lúc đó thì cũng có 2 đứa con và đều hiện tại thì đã là Diamond ở trong kinh doanh Amway. Thế nhưng mà thời điểm đó thì chúng tôi không có nhiều thời gian để chăm sóc, mà chúng tôi chỉ nhìn thấy chúng lớn lên thôi. Chúng tôi cũng luôn luôn nghĩ về những cái chuyến du lịch, những cái chuyến khám phá, nhưng mà điều đấy chỉ có ở trong mơ thôi, bởi vì cái công việc nó luôn luôn kéo chúng tôi đi.
Đôi lúc là vấn đề về khách hàng, đôi lúc là những cái vấn đề về tài chính, về thanh toán, rất nhiều những cái tình huống khác nhau, với lại nhân viên, với những người bán hàng. Và nó kéo đi, nó lấy hết đi thời gian của tôi, và lúc đó thì tôi than thở rằng là phải có một cái gì đó, phải có một cách nào khác đó. Và anh của tôi là một cái người làm trong kinh doanh Amway, và anh ấy đã từng chia sẻ với tôi về cơ hội kinh doanh này. Và thực tế thì tôi đã nói với anh ấy là đừng nói với tôi về kinh doanh này nữa. Bởi vì các bạn biết đấy, có một cái điều đó là đôi khi các bạn nghe những cái thông tin không đầy đủ về những cái người biết gì đó về kinh doanh này, và nó không đầy đủ. Nhưng mà có lẽ là nó phải có cái cơ hội đúng, đó là khi mà chúng tôi đang rất là mong muốn có một cơ hội mới, lúc mà chúng tôi muốn quản lý thời gian, thì lúc đó anh tôi gọi tôi và nói rằng là cần phải nói chuyện lại với tôi về kinh doanh này. Và khi mà người anh của tôi nói với tôi rằng là anh ấy muốn phát triển kinh doanh ở khu vực chúng tôi và muốn nhờ tôi mời một vài người bạn đến để cùng tìm hiểu về kinh doanh, thì tôi ok. Tôi mời giúp cho anh tôi vài người bạn, và buổi chia sẻ kinh doanh sẽ diễn ra ở nhà tôi. Nhưng mà không may là ngày hôm đó thì chẳng có ai đến, và tôi là cái người duy nhất nghe cái cơ hội kinh doanh. Nhưng cũng đúng là thời điểm, bởi vì tôi bắt đầu nhìn thấy cái ước mơ của mình nó sống trở lại, những khao khát nó sống lại. Và anh ấy sẽ hỗ trợ tôi để phát triển kinh doanh này. Và lúc đó thì vợ của tôi là Maribel ấy thì cũng chưa phải là thích cái kinh doanh này, nhưng mà rất là may mắn là anh của tôi đã sắp xếp để cho chúng tôi tham dự buổi hội thảo gọi là BP bây giờ ấy, và để chúng tôi có thể được giải thích rõ hơn về cơ hội kinh doanh ở trong một khách sạn. Maribel là một cái người rất là giỏi về tính toán, và cô khi nhìn thấy cơ hội kinh doanh cô ấy hiểu, cô ấy đã hiểu ngay những gì cần hiểu. Hãy nhớ là có rất nhiều người họ thấy nhưng họ không thấy những gì mà họ nhìn thấy. Có nghĩa là gì? Họ không nhìn thấy cái ý nghĩa sâu xa của nó, nhưng ở đây ấy, Maribel đã hiểu ngay lập tức, và cô ấy quyết định là sẽ khởi động kinh doanh ngay lập tức. Và chúng tôi bắt đầu chia sẻ cơ hội kinh doanh hàng ngày. Tất nhiên cũng gặp rất nhiều những cái khó khăn, những từ chối từ gia đình, từ bạn bè. Chúng tôi nhớ rằng là khoảng đâu đó trong thời gian đầu chúng tôi gặp khoảng 60 lần từ chối. Các bạn ạ, luôn luôn có những người sẽ từ chối các bạn. Nhưng điều quan trọng không phải là cái gì xảy ra với bạn, mà cái gì xảy ra thì nó là cái phải xảy ra thôi. Hãy nhớ rằng là có những người nói rằng là có những người từ chối thì cái kinh doanh này không thể phát triển được. Không các bạn ạ, đó là công việc thôi. Đây không phải là cái kinh doanh truyền thống, đây là kinh doanh mà có rất nhiều cái sự hứa hẹn. Bởi vì chúng tôi hiểu được rằng là đây là một cái kinh doanh mà chúng ta có thể nỗ lực cùng với một nỗ lực, nhưng mà cái kết quả nó sẽ tăng trưởng lớn lên dần dần. Nó khác với công việc ở truyền thống làm công ăn lương, đó là cùng chúng ta cứ phải nỗ lực và cái kết quả nó chỉ tương tự thôi chứ nó không tăng trưởng. Và bởi vì ở trong cái kinh doanh này chúng ta tìm kiếm những con người cùng làm, và những người đó lại tìm kiếm những người cùng làm, và đó là cái tư duy đúng ở trong kinh doanh này, tạo ra một đội nhóm. Lúc đầu thì chúng tôi không hiểu, nhưng mà khi mà chúng tôi hiểu thì chúng tôi bắt đầu tập trung vào tìm kiếm. Chúng tôi đã có lúc hỏi cái người bảo trợ của chúng tôi, cũng là anh của chúng tôi ấy, là chúng tôi muốn biết đâu là những cái người mà làm kinh doanh này thành công và cách họ sẽ làm như thế nào, để học hỏi kinh nghiệm. Thì anh tôi nói là có rất nhiều, và chúng ta sẽ gặp ở những buổi hội thảo, và ở đó chúng ta sẽ gặp những người thành công và họ sẽ chia sẻ những kinh nghiệm, và chúng tôi thích ngay lập tức, bởi vì chúng tôi muốn những cái kinh nghiệm đó.
Và chúng tôi hướng tới một cái buổi hội thảo lớn lúc đó, nhưng mà cái lịch trình của hội thảo nó lại trùng đúng vào cái chuyến du lịch mà Maribel được công ty của cô ấy mời đi đến Cancun, Mexico. Một cái chuyến đi cũng rất là tuyệt vời, và đó là lúc mà chúng tôi phải lựa chọn một cái thách thức. Và tôi tin rằng đây sẽ là cái sự kiện mà nó là cái điểm thay đổi ở rất nhiều người. Hoặc là bạn phải lựa chọn theo cái kế hoạch khác của bạn, hoặc là bạn sẽ lựa chọn đến hội thảo để học tập kiến thức. Và chúng tôi đã quyết định là đến tham dự hội thảo và bỏ cái chuyến đi du lịch, bởi vì chúng tôi nghĩ rằng là kiểu gì rồi chúng tôi cũng sẽ có những cái chuyến đi như thế. Và ở ngay cái đêm hội thảo đầu tiên ấy, thì chúng tôi đã nhận ra được rằng, chúng tôi đã cảm nhận được rằng đây là nơi mà chúng tôi cần phải có mặt. Chúng tôi thậm chí đã nắm tay nhau và khóc, bởi vì ở đây có tất cả những gì chúng tôi đang tìm kiếm. Có những người mà chúng tôi muốn làm việc cùng, có những người chúng tôi muốn học hỏi, và đó là lý do. Và chúng tôi quyết định là cùng với nhau quay trở về New York để chia sẻ cơ hội kinh doanh phát triển cùng với mọi người. Và sau khoảng 60 lần bị từ chối thì chúng tôi bắt đầu có những người tham gia cùng với mình. Kinh doanh lúc đó có khác không? Không, nó vẫn giống hệt như vậy so với trước đó. Và nhưng cái điều gì khác biệt đó là bởi vì cái tư duy của chúng tôi sau hội thảo nó đã thay đổi, cái tinh thần của chúng tôi thay đổi. Và các bạn ạ, các bạn đừng bao giờ lỡ những buổi hội thảo, bởi vì nó sẽ đưa tâm trí của các bạn đến một mức độ cao hơn. Và ở hội thảo ấy thì chúng ta luôn luôn nghe thấy mọi người nói rằng là cần phải nghe những cái bản CD, những cái bài giảng, đọc sách hàng ngày, hàng ngày. Tuy nhiên với tôi và Maribel, chúng tôi quay trở về với cái tinh thần tốt. Chúng tôi không chỉ nghe hàng ngày mà chúng tôi nghe 2-3 bài giảng mỗi ngày. Chúng tôi đọc sách rất nhiều, bởi vì chúng tôi muốn tự xây dựng một cái cấu trúc về thông tin và niềm tin ở bên trong mỗi chúng tôi, và chúng tôi làm cái điều đó hàng ngày. Chúng tôi đọc 15 phút, 20 phút, 30 phút. Chúng tôi giống như là được ban phước hàng ngày nhờ những cái điều đó, và từ những hội thảo mà chúng tôi nhất quyết không để lỡ bất kỳ một lần nào. Chúng tôi có mặt ở mọi BP, chúng tôi có mặt ở mọi mọi cái hội thảo lớn. Và các bạn biết không, bạn không thể nào biết được ở thời điểm nào, ở hội thảo nào bạn sẽ học được điều gì đó khi bạn lắng nghe từ những người chỉ dẫn, khi bạn đặt câu hỏi và bạn được trả lời. Đôi khi bạn nghi ngờ, bởi vì nghi ngờ là do sự thiếu thông tin. Đừng bao giờ để những cái sự nghi ngờ ở trong đầu của bạn, hãy vứt nó ra bên ngoài bằng cách đó là học những cái điều cơ bản từ kinh doanh. Chúng tôi lên danh sách, chúng tôi lên kế hoạch để tiếp cận, chúng tôi làm follow up, chúng tôi giúp mọi người đăng ký, và chúng tôi làm đi làm lại, và mọi người bắt đầu tham gia. Mọi người bắt đầu tham gia, và nhờ đó kinh doanh bắt đầu tăng trưởng. Tôi nhớ là lúc đầu thì thu nhập rơi vào khoảng 50 đô, và sau đó lên dần đến 600 đô, và nó tăng trưởng bởi vì chúng tôi làm việc rất nhanh. Chúng tôi bắt đầu làm việc với cái sự niềm tin, với sự khao khát, với cái mong muốn chiến thắng, và chúng tôi đạt được 21% sau 8 tháng với 300 người ở hội thảo. Và điều này rất quan trọng, các bạn cần phải hiểu. Chúng ta sẽ bắt đầu tăng trưởng khi chúng ta tạo ra được những cái nhóm, và sau 2 năm thì chúng tôi tạo ra được cái thu nhập mà cho phép chúng tôi bán cái kinh doanh xe hơi của chúng tôi đi. Và từ đó đến nay 28 năm chúng tôi đã sống hoàn toàn trong kinh doanh này. Và năm 2000 thì chúng tôi đạt đến Diamond. Và nhờ đó thì chúng tôi đã có cơ hội ở trong cái câu lạc bộ Diamond với những người như Peter, như Barbara, với Tom, với Elsie, và với rất nhiều những cái người lãnh đạo Diamond trong tổ chức của các bạn, với những lãnh đạo khác nhau trong câu lạc bộ Diamond ở Hawaii. Một cơ hội tuyệt vời và cơ hội tốt nhất mà chúng tôi đã từng thấy. Nó vô cùng tốt cho cả bạn và cho các thế hệ con cháu của các bạn, và tất nhiên sẽ tốt cho các bạn. Và ngay sau đây thì tôi muốn chuyển cho Maribel, cô ấy sẽ chia sẻ với các bạn, và tôi sẽ gặp các bạn ở phần sau. Khi mà chúng ta nói về cái chặng đường mà
Chúng ta nói về thời gian, chúng ta nói về cuộc đời, chúng ta nói về sự cống hiến, chúng ta nói về sự kiên định. Khi chúng tôi bắt đầu kinh doanh này, tôi không phải là người rất tích cực về cái kiểu cơ hội như thế này. Tuy nhiên, tôi nói với các bạn rằng là khi lần đầu tiên tôi tham dự hội thảo ở Dominica, và ở hội thảo đó tôi đã nhận ra được rất nhiều điều mà chúng tôi có thể có, đó là phong cách sống khác biệt, đó là không phải chỉ là tiền, nhưng mà là tự do quản lý lịch trình, tự do quản lý thời gian, chia sẻ thời gian của bạn với lại gia đình bạn, với bạn bè, và là một cặp vợ chồng. Một điều vô cùng quan trọng với chúng tôi ở hội thảo ấy là chúng tôi đã nhận ra rằng đây là cơ hội tuyệt vời cho chúng tôi, và chúng tôi cần phải nắm bắt nó với tất cả những gì chúng tôi có. Chúng tôi cần phải chịu khó học tập, và chúng tôi đã tham gia vào các chương trình đào tạo, và nhờ đó nó đào tạo chúng tôi, những người hướng dẫn, những diamond, những lãnh đạo sẵn sàng dành thời gian cho chúng tôi và làm việc với chúng tôi nếu chúng tôi muốn. Và từ Dominica chúng tôi chuyển đến New York. Là một cái người mà mới làm kinh doanh này, tôi nghĩ là rất nhiều các bạn cũng giống như chúng tôi thôi. Đó là bởi vì chúng ta sẽ dành thời gian rảnh rỗi, chúng ta gặp gỡ và phát triển công việc kinh doanh. Tuy nhiên, do là cái công việc cũ cũng như là cái thói quen cũ, thì chúng ta thường thấy rất là bận rộn, và chúng ta rất khó trong việc sắp xếp và quản lý thời gian để làm sao xây dựng được cái kinh doanh. Và chúng tôi cũng như vậy. Tuy nhiên thì chúng tôi đã học cách để chúng tôi điều chỉnh. Chúng tôi là điều chỉnh cái thời gian của mình để dành được nhiều thời gian hơn bằng mọi cách. Và chúng tôi nhớ rằng là chúng tôi bắt đầu ưu tiên cái thời gian của mình cho công việc sau khi chuyển khỏi Dominica. Bây giờ chỉ có việc là còn lại là chăm sóc gia đình và phát triển kinh doanh. Bởi vì chúng tôi hiểu rằng kinh doanh này mang đến tự do. Chúng tôi đã từng làm kinh doanh truyền thống, nó có thể tạo ra được tiền và một chút về cái phong cách sống. Tuy nhiên chúng tôi muốn phong cách sống của các diamond giống như những lãnh đạo của các bạn. Chúng tôi nhìn thấy và nó động viên chúng tôi, khuyến khích chúng tôi. Về tiến trình kinh doanh ấy, tôi tin rằng cái điều quan trọng để thúc đẩy chúng ta hành động ấy, đó là luôn luôn đặt ước mơ của mình ở phía trước. Tôi nhớ rằng là khi mà chúng tôi ở nước Mỹ, chúng tôi có những ước mơ lớn về du lịch thế giới, ở tuổi trẻ, khám phá những vùng khắp nơi, khám phá về lịch sử ở khắp nơi. Tôi muốn có một cái tài khoản ngân hàng đủ tốt, tôi muốn có thêm tiền, tôi muốn có xe, tôi muốn mua rất nhiều thứ, và không phải trả sau. Tôi muốn giúp đỡ mẹ tôi giáo dục những đứa con của mình ở nước Mỹ có nhà, và dành thời gian cho xây dựng những mối quan hệ tốt với con, với lại gia đình. Khi mà chúng tôi bắt đầu kinh doanh thì tôi không phải là cái người có niềm tin lớn. Tuy nhiên ấy, nó phải được xây dựng từng bước một. Vì thế cái bước bắt đầu luôn luôn đó là ước mơ. Đó là các bạn cần phải chúng tôi bắt đầu lên danh sách những cái ước mơ của mình. Chúng tôi dán những cái ước mơ của mình lên khắp nơi, trên tường, trên tủ lạnh. Và nhờ đó nó luôn luôn làm cho cái ước mơ nó tươi mới, nó sống động. Nó giống như là cái nguyên liệu để thúc đẩy bạn. Nó không giống như những cái thứ thông thường. Khi các bạn rõ ràng ấy về ước mơ của mình ấy, thì thế giới mở đường cho các bạn, và cái động lực ấy nó sẽ có.
Vì thế điều quan trọng đầu tiên đó là lên danh sách những ước mơ, dán những ước mơ đó lên, tạo ra sổ ước mơ và hiểu rằng nó hoàn toàn có thể. Khi mà điều bạn cần chỉ là tìm kiếm một cái phương tiện để giúp bạn đạt được những ước mơ đó, và khi mà chúng ta đã tìm được cái phương tiện giống như cơ hội kinh doanh này thì chúng ta chỉ việc đưa ra quyết định làm việc một cách kiên trì và tập trung. Bạn tập trung vào kinh doanh, bạn cống hiến thời gian cho nó, dành thời gian cho việc chia sẻ kinh doanh, follow up. Bởi vì đó là một phần trong cái kinh doanh này mà bạn cần phải làm. Một điều khác nữa mà tôi và Theo đã làm đó là thay đổi những cái thói quen. Chúng tôi tạo ra một cái thói quen mới: đọc sách, nghe các bài giảng, học cách chia sẻ kinh doanh hàng ngày, đi ra ngoài kết nối và xây dựng những mối quan hệ mới, gặp gỡ những người mới. Sau đó thì chia sẻ kinh doanh, tạo ra cái thói quen mới, lặp đi lặp lại theo thời gian. Và chúng đã dần dần trở thành một phần trong chúng tôi. Những cái gì mà họ hỏi các bạn, cái gì tạo ra kết quả, thì câu trả lời của chúng tôi là đó là chúng tôi đã tạo ra được những thói quen mới. Và chúng tôi làm như vậy liên tục. Lúc đầu chúng tôi có rất nhiều điều chúng tôi sợ trong kinh doanh này, nhưng chúng tôi đã học để giải quyết nó. Và chúng tôi học nó thông qua những cái chương trình đào tạo. Và những chương trình đào tạo này đã giúp chúng tôi tiến đến những cái điểm mà chúng tôi cần phải tới. Chúng tôi làm những cái việc đơn giản hàng ngày, cơ bản hàng ngày, sử dụng sản phẩm, chia sẻ sản phẩm, thay đổi thói quen giúp mọi người thay đổi thói quen tiêu dùng và điều chỉnh. Chúng tôi đã chia sẻ kế hoạch kinh doanh 1, 2, 3 lần mỗi ngày. Chúng tôi lên kế hoạch, chúng tôi kết nối với mọi người, mời họ đến và tập trung và nói chuyện về việc xây dựng kinh doanh một cách kiên định. Và nó đã rất là hiệu quả. Chúng tôi trở thành Ruby, và sau 2 năm chúng tôi đã đạt được Emerald. Và đó là thời điểm mà chúng tôi bán cái kinh doanh ô tô của mình đi, ô tô cũ đi, và dành toàn bộ thời gian cho kinh doanh này. Nhưng giữa Emerald và Diamond ấy, là đối với chúng tôi ấy, là mất 8 năm. 8 năm làm việc, 8 năm để tăng trưởng, 8 năm để tích lũy. Thực ra là chúng tôi đã đạt Emerald và chúng tôi đã đạt được thu nhập tốt, tự do. Và đó là thời điểm mà chúng tôi bắt đầu cảm thấy là nghỉ ngơi và tận hưởng cuộc sống. Đó là lý do tại sao mà kinh doanh của chúng tôi nó không tăng trưởng lên cái mức độ cao hơn. Và tuy nhiên đến năm 2004 chúng tôi đã đưa ra quyết định loại một lần nữa, là lên đến mức cao hơn, đó là mức độ Diamond. Vâng, ở thời điểm đó chúng tôi đang sống ở Dominica và chúng tôi trở về bởi vì mẹ của Theo ốm. Và chúng tôi quyết định như vậy bởi vì chúng tôi đã tự do rồi, một cái kinh doanh tuyệt vời. Chúng tôi quyết định là quay về Dominica để sống với lại bà một quãng thời gian. Và không may bà chỉ sống được thêm 8 tháng. Và chúng tôi hiểu rằng là thế thì trong thời gian ở Dominica thì chúng tôi hiểu rằng là chúng tôi có thể xây dựng kinh doanh ở đây và phát triển ở đây, và chúng tôi đã có một cái động lực mới để phát triển.
Vâng, vào năm 2004 ấy, thì lúc đó thị trường ở Dominica thì đã có một vài diamond rồi, và lúc đó thì chúng tôi có hai đứa con mà hiện nay đều đã là các diamond ở trong kinh doanh Amway. Nhưng thời điểm đó thì chúng tôi mới là immoral, và khi mà chứng kiến như vậy thì con của tôi luôn hỏi chúng tôi là khi nào thì chúng tôi sẽ trở thành diamond, và tôi nói là chúng tôi đang làm điều đó. Và con của tôi đã nói rằng là ước mơ của nó là quay trở lại Mỹ để học tập, và chúng tôi nhìn thấy ước mơ đó của chúng ở trên tủ lạnh, ở trên tường, mà cái điều mà chúng tôi đã luôn luôn làm, và và bây giờ con của chúng tôi cũng làm như vậy. Và tôi cảm thấy rằng là tôi không thể làm cho anh ấy con của chúng tôi thất vọng được. Chúng tôi đã nhìn thấy ước mơ của chúng, và tôi và Theo đã quyết định là sẽ giúp chúng. Và tôi đã nói bàn bạc điều này với Theo, và Theo quyết định là chúng tôi quyết định là sẽ nỗ lực hơn nữa. Và cái điều này cũng để tôi giải thích thêm với các bạn rằng là nó không quan trọng là bạn bắt đầu kinh doanh khi nào. Điều quan trọng nhất đó là khi mà bạn đưa ra quyết định thành công và bạn kiên định, và thì đó là cái thời điểm mà kinh doanh của bạn sẽ tăng trưởng. Chúng tôi có mục tiêu mới, đó là trở thành diamond và đưa các con đến Mỹ để học tập. Không phải chỉ đơn giản là bởi vì có tiền để gửi cho con đi học ở Mỹ, mà quan trọng là chúng tôi muốn con đi học với một cái sự trang bị về những cái nguyên lý về thành công mà chúng nhìn thấy từ trong công việc của chúng tôi. Đó là thiết lập mục tiêu, đó là nỗ lực làm việc và chiến đấu để đạt được mục tiêu đó. Và chúng tôi tin rằng là với những cái nguyên tắc trang bị những cái nguyên tắc đó thì chắc chắn là các con của chúng tôi có thể thành công ở trong trường học cũng như là ở trong cuộc đời. Và vì thế chúng tôi đã rất là nỗ lực và tập trung để đạt được cái mục tiêu. Các bạn đặt mục tiêu vào trong trái tim của mình, làm việc nỗ lực hết sức với sự khao khát, với định hướng, với sự liên tục. Mỗi ngày trong 365 ngày mà chúng ta có cho mục tiêu của mình. Và đó là cái điều mà mọi người nên có ở trong mọi cái công việc của mình. Đến năm 2005, tháng 9 năm 2005, chúng tôi đã đạt được chức danh Diamond. Điều mà chúng tôi đã quyết định theo đuổi. Cảm ơn Chúa bởi vì chúng tôi đã đưa ra quyết định, đã kiên trì làm việc, và con của chúng tôi đã quay trở lại Mỹ học, cùng với cái hành trang đó là cái thành tựu mà đạt được mà nó thấy từ cha mẹ của chúng. Chúng tôi cảm ơn cái quyết định là khi chúng tôi quay trở về Dominica, chúng tôi đã quyết định tiếp tục xây dựng kinh doanh. Và sau này con của tôi cũng đã quay từ Mỹ trở về Dominica xây dựng kinh doanh và trở thành Diamond ở Dominica. Từ khi trở thành Diamond đến nay thì chúng tôi luôn luôn có mặt ở những cái chương trình của câu lạc bộ Diamond ở Hawaii. Chúng tôi có thể mua nhà cho mẹ của tôi như là ước mơ của bà ở Dominica. Chúng tôi có thể mua penthouse ở Dominica, xe và những chuyến du lịch. Tôi vô cùng yêu thích du lịch. Tôi muốn khám phá, tôi muốn tìm hiểu thế giới. Và chúng tôi đã có mặt ở Bắc Mỹ với vai trò là thành viên của hội đồng cao siêu, hội đồng cố vấn Amway. Chúng tôi đã có mặt ở rất nhiều những bờ biển, những sân golf vô cùng tuyệt vời ở Bắc Mỹ. Chúng tôi cũng nằm ở trong một cái nhóm nhỏ, những cái nhóm được lựa chọn trong suốt 13 năm vừa rồi. Tôi không thể nhớ hết được những cái chuyến đi đến khắp nơi trên thế giới. Chúng tôi đã
khoảng 7 chuyến đi ở trên những cái con tàu cruise du thuyền. À, đây là cái chuyến đi trên du thuyền Địa Trung Hải, vô cùng tuyệt vời. Nhiều địa danh quá mà không thể dịch hết được ạ. Toàn là những nơi mà tôi thích. Đây là chuyến đi đến châu Phi. Ước mơ của tôi là được nhìn ngắm kim tự tháp Ai Cập ở sa mạc, và tôi đã làm được cái điều đó. Đây là Casablanca, Cairo. Đây là Johannesburg, Cape Town, Nam Phi. Và chúng tôi đến safari ở châu Phi. Một cái ước mơ vô cùng điên rồ, một cái trải nghiệm vô cùng điên rồ. Chúng tôi ở trong một ngôi làng, và khi chúng tôi mở cửa buổi sáng, chúng tôi nhìn thấy rất nhiều các loại động vật hoang dã trong suốt cái chuyến đi. Ôi, đây là ở Đức. Chúng tôi có bữa tối và uống bia. Đây là Brazil trong dịp World Cup. Đây không phải là chuyến tour du lịch đâu. Đây là một cái chương trình của Amway, và chúng tôi đã đạt được. Chúng tôi được tham dự World Cup, và trong trận bán kết giữa Hà Lan và Argentina, 64.000 người đến xem, vô cùng tuyệt vời. Tiếp đó là chuyến đi đến Australia. Nhà hát opera cầu Sydney. Trong mọi chuyến đi chúng tôi đều đi cùng với nhau, bởi vì chúng tôi đăng ký vợ chồng mà làm kinh doanh Amway vợ chồng. Chúng tôi đến từ Sydney đến New Zealand. Đây là Singapore, một trong những cái nước quốc gia vô cùng sạch sẽ và xinh đẹp, văn hóa vô cùng tuyệt vời. Sau đó chúng tôi đến Nhật Bản, đến Tokyo. Đây là hình ảnh ở Shibuya. Nó giống như là Times Square, nhưng mà ở Nhật Bản. Đây là đến Scotland. Chúng tôi được ở trong một cái lâu đài mà trước đây chỉ dành cho vua với lại hoàng hậu có thể ở. Đây là một cái lâu đài rất đẹp, và sau từ đây chúng tôi được đón bằng máy bay trực thăng và nhìn ngắm từ trên cao. Nó giống như là chúng tôi sống ở trong một cái bộ phim vậy, vô cùng tuyệt vời. Và tất nhiên cả những bữa tối rất là tuyệt. Đây là ở đảo Iceland, cũng một lâu đài mà chỉ dành cho vua và hoàng hậu. Chúng tôi có một bữa đêm ở đó. Rồi chúng tôi đến Thái Lan, có quãng thời gian vô cùng tuyệt vời, với thuyền, với kayak, đi trên sông biển. Đây là một cái con tàu khác mà Amway đã chuẩn bị cho một nhóm nhỏ chúng tôi được sử dụng, được trải nghiệm. Đây là cái chuyến đi dành cho Immoral. Ôi, vô cùng tuyệt vời. Tại sao tôi nói nhiều về những cái chuyến đi của Amway vậy? Bởi vì đó là những chuyến đi rất là sang, rất là tuyệt vời, chỉ là dành riêng, và các bạn và chúng tôi hoàn toàn có cơ hội để được thưởng thức. Và
tôi và theo đã được tận hưởng những cái ngày vô cùng tuyệt vời như thế với cái kinh doanh của Amway. Và đây là California, và chúng tôi được vinh danh. Amway đã dành cho chúng tôi một cái chương trình vinh danh giống như là những ngôi sao. Cái thời kỳ này thì rất nhiều những cái cửa hàng đang phải đóng cửa, nhưng mà họ vẫn mở một cái gian hàng để chúng tôi có thể chỉ hai chúng tôi vào và tham quan mua sắm. Rất rất nhiều những cái chuyến đi vô cùng tuyệt vời. Ờ, và những cái trải nghiệm mà vô cùng đặc sắc, rất là đặc biệt, mà chỉ có Amway mà có thể tạo ra cho chúng tôi những cái buổi hòa nhạc riêng, khinh khí cầu, đi bằng trực thăng, vân vân. Kinh doanh này nó cho phép chúng tôi quyết định thời gian, quyết định để có được cái sự tự do, quyết định có được bạn bè như thế nào và đạt những cái mục tiêu nào. Tôi không thể nào mô tả hết được những cái kết quả ở trong cái kinh doanh này. Nó là một cái kết quả trọn gói mà tất cả mọi thứ có thể đến. Nếu như điều quan trọng mà chúng ta hiểu ra đó là chúng ta biết dành cái sự ưu tiên. Trước đây tôi và theo chỉ cố gắng là kiếm tiền đủ để sống và trang trải cho cuộc sống, nhưng ngày nay với tình trạng tài chính tốt của mình, chúng tôi không chỉ có cuộc sống của mình mà còn giúp đỡ, mà chia sẻ với lại cộng đồng. Chúng tôi có cái tham gia vào các cái chương trình, ví dụ như là We Care. Chúng tôi giúp đỡ hàng ngàn người trong tổ chức mà họ nghèo khó ở những cái khu nông thôn ở Cộng hòa Dominica, để giúp họ có cuộc sống. Tại sao chúng tôi phải làm điều đó? Bởi vì chúng tôi đã có tinh thuần đó ở trong tâm trí, ở trong trái tim, và chúng tôi có cả tiền. Và thông thường tôi chia sẻ với những cái điều này với các bạn ấy là để nói với các bạn rằng là chúng ta có thể đạt được cái cuộc sống tốt hơn, chúng ta có thể có được những môi trường tốt hơn, những cái kết nối tốt hơn là nhờ vào cái kinh doanh này. Ngày nay chúng tôi có gia đình tốt, chúng tôi có những mối quan hệ tốt với lại con cái, chúng tôi là cha mẹ toàn thời gian trong rất nhiều năm qua. Chúng tôi có mối quan hệ vô cùng tốt với nhau. Chúng tôi có những bạn bè quốc tế giống như lãnh đạo của các bạn, giống như với lại các bạn trong ngày hôm nay chúng ta biết nhau. Và tôi có khả năng để giúp đỡ cho những người xung quanh, với anh em, với bạn bè. Chúng tôi có nhà ở Mỹ, chúng tôi có nhà ở Dominica. Chúng tôi có cái tài chính ổn định mà chúng tôi đã từng mơ ước. Và tôi muốn nói với các bạn điều này: nếu các bạn ở trong kinh doanh này rồi, các bạn tin tưởng vào bản thân mình, các bạn chịu khó học hỏi, thì các bạn hoàn toàn có thể đạt được tất cả những điều đó. Chúng tôi đã từng ở trong tình trạng chỉ tìm cách để làm sao để sống được thôi. Nhưng chúng tôi đã ở trong môi trường này, đã phát triển cái tư duy tự chủ, tư duy khởi nghiệp, làm chủ. Và chúng tôi đã đạt được cái phong cách sống vô cùng tuyệt vời. Ngày nay, hãy dành thời gian, hãy dành trái tim của mình và mang những cái ước mơ,
những cái lý do cần phải chiến đấu vào trong trái tim của bạn. Tin tưởng vào bạn, tin tưởng vào đội nhóm, tin tưởng vào người dẫn dắt, tin tưởng vào kinh doanh, kết nối làm việc với những người trong đội nhóm của bạn. Ờ, Đó là những điều mà tôi và Theo đã làm. Chúng tôi tập trung, chúng tôi ưu tiên và liên tục kết nối với các đồng đội ở trong đội nhóm kinh doanh, giúp cho họ và cả ước mơ của mình luôn luôn ở trong trái tim, luôn luôn sống động. Và giúp họ nhận ra rằng kinh doanh Amway đó là một cái phương tiện vô cùng tốt. Rất có thể các bạn cũng đang tìm kiếm một cái phương tiện để đạt được những ước mơ của mình, thì Amway chính là một phương tiện như vậy. Rất là vui khi các bạn có mặt ở đây với chúng tôi và chúng tôi có mặt với các bạn. Chúng tôi cầu mong mọi điều tốt đẹp nhất đến với kinh doanh của bạn, đến với cuộc sống của bạn.
Các bạn đang thấy đó là những thành tựu, những sự động viên, khuyến khích. Wow. Yes, please give a big hands. Tuyệt and vời celebrate for all achievers from cho now tất and cả những người đã above. đạt được những And thành I tựu. believe that we're gonna have many more to come for next MFGS. Okay, it's happy to be you. Các bạn cần phải có mặt ở Okay, be MSGS the lần sau ở diamond. trên những Okay, khung hình này. and the main factor for the success in business as MBA business that Bởi you vì have to bring new đó là cái people, tiến trình để giúp các bạn đi đến thành công ở trong kinh doanh. to join the meeting. And today I have the great example, and we have to celebrate for them also that they achieve 10 plus. Okay. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ gặp gỡ những hình mẫu, những người đã đạt được 10 cộng. Group to join MFGS today. So this Những người mà đã giúp đỡ cho rất nhiều người tham dự ở MSGS để học tập, để gặp gỡ những người thành công nhất. Okay, who they are? Oh. Hi, just say hi. Yeah, okay, before Vẫy tay that, chào đón. please give a big applause to our friends we have six right now for 10 plus. Đây là những người mà đã đạt được thành tựu 10 cộng. To introduce themselves. Okay, start with Kun Pakon first. Hi everyone, I am Pakon Kun. Xin chào các bạn. Business owner from Thailand. Tôi đến từ Thái Lan. Hi, I am Nicoleta Dragos from Romania. I am engineer. Chào các bạn, tôi là kỹ sư đến từ Romania. Yes, next car. Alo, bà Tiểu Bút Thôn Phẹn Keo. Bà Tiểu Bút Thôn Phẹn Keo. Anh ấy đang nói bằng tiếng Thái. From Thailand. Tôi đến từ Thái Lan. Next. Hello everyone. Chào tất cả các My bạn. name is Ladda Waidi. Tôi I'm retired government teacher. I come from tôi là một giáo viên đã nghỉ hưu from Chiang Mai, ở Thái Thailand. Lan, đến từ Chiang Mai. Hi everyone. Xin chào tất cả mọi người. Tên tôi là Ip. I am a nurse before. Tôi là một y tá from Thailand. đến từ Thái Lan. Yes. Next car. Hello everyone. Chào tất cả các bạn. I am Patapon Vichapong. Tôi là Watapon, Accounting kế toán consultant from Thailand. đến từ Thái Lan. Thái Lan là nước chủ nhà để tổ chức chương trình hội thảo nên các anh chị thấy là sẽ có rất nhiều những thành viên đến từ Thái Lan. Tôi là Mông. Tôi đến từ Thái Lan. Chan. Graphic designer.
from Thailand. Tôi rất là hào hứng. Yes, so give a big hand to Hãy dành một 10 tràng hoa tay thật dài. Congratulations. Cho những người bạn của chúng ta đã rất là nỗ lực. Congratulations. Give a big hand. And that 10 Và plus, now we move to sau 10 câu, 20 plus. So please bây giờ chúng ta welcome sẽ đến với 20 20 plus and câu. celebrate together. Hãy cùng chào đón những người đã đạt được thành tích 20 câu. Okay, please introduce yourself. Hi everyone. Xin chào tất cả mọi người. My name is Varapon Viswayapon. Tôi là Isapon, đến từ Thái Lan. I'm a full time from Thailand. Tôi đang làm mắm cuối toàn thời gian. Congratulations. Find your dream and you can do it too. Hãy tìm ra ước mơ của các bạn và các bạn cũng có thể làm được. Good afternoon. My name is Mayura. I used to be in corporate training, and this is my husband Alan. Tôi là người He's đào an tạo. eye doctor. Đây là Like Teo chồng của said, tôi. we are slaves. We are building this business. My husband will explain. We started the business và chồng tôi for sẽ giải thích school cụ fees thể. for our kids, and now we have a new dream to build our own home. Chúng tôi đang có ước mơ riêng biệt của chúng tôi, đó là xây dựng ngôi nhà mơ ước của chúng tôi từ kinh doanh này. And that one 10 plus and 20 plus. Đó là Now 20 we câu. go to the biggest pin. Okay, to celebration is Go Ribbon. Bây giờ chúng ta sẽ đến với Go Ribbon. Go Ribbon là những người có 12 nhánh tham dự vào hội thảo. Go Ribbon này sẽ đến từ Romania. Oh, Debbie. Hello, my friends. Xin chào các bạn. Around the world, I am Gabi from Romania. Tôi là Gabi đến từ Romania. I graduated the university. I am a chemistry engineer. Tôi là một kỹ sư về hóa chất. I have a second degree in economics. Và tôi cũng có một cái bằng về kinh tế. Unemployable. I did this qualification at the beginning of the year because I strongly believe in the power of seminars. I am here now in this position because I listened to my mentors, Peter and Barbara Metz, to participate in a seminar the first. Now, online, it is simple for new and old people to qualify and to quickly and easily enter an environment of excellence like Metz Family Seminar. Thank you very much. Okay, thank you. And please give right hand to the, okay, that one 10 plus, 20 plus, and Go Ribbon. Friends, now we come to the time that's so exciting because we have a leader, great leader. He started business. He was a very young and poor student, just 19 years old, and live out of town. But today, both of them, they succeed a lot in business and never do anything else, only Amway, and now touring around the world to support and help and be the big mentor for all of us. And everyone, please give a big hand to Triple Diamond from Thailand, Kun Supat Pathanawalakunwong. Afternoon, friends. Good afternoon, good morning, and good evenings. Friends, I don't know where are you now, but we are here in Bangkok, live from Thailand. In Bangkok right now, it's about 3 p.m. Yeah, for me, I just came back from America. 3 p.m. in America now, it's about 2 a.m. Okay, if I a little bit sleepy, sorry, because still jet lag. Okay, friends, I can see that now we are excited from people all over the world together. And special, I have learned that many of you first time to join this function. Welcome, friend. If you are the first time to join MFGS, can you type in 1111, please? Can you type in 1111? Okay, เอาตัวสอนขึ้นจอใหญ่เลยนะ Okay, up top, welcome Amanda, Ading,
Welcome, okay. Wow, you see many people join first time. Julie, right? Welcome. Nutali, welcome. Oh, you see? If you want to welcome all of them, guys, can you give the big hand by press number 8? 8 to the group, please. Typing in number 8 to welcome them. Welcome them. Yes, that's correct. That's good. That's good. Welcome, welcome. You see? Now we are live. You know, we live from Bangkok. Thanks for technology that we can connect people all together like today. It's amazing. Okay? And I know many of you live in different parts of the world, but I'd like to know you guys, where are you now? Can you type in your country now? Okay, please type in where are you from? Romania, welcome. Norway, Italy, Philippines, India, France, woo, Thailand, Taiwan, India. You see? Wow, a lot. I cannot count how many countries today, but Hong Kong, welcome Hong Kong. Romania, Korea, good. Yeah, 안녕하세요, Oman. My God, okay. You see, we live together from many countries. That, you know, this is very powerful seminar for you guys. Think about it, why we have online meeting like this. Because when you develop your business, now we are in online marketing, right? You can build a business from home to anywhere. Even though you sponsor or expand your business in different parts of your city, you can connect all your group, come together today. You can see the power of this seminar. Of course, if you have the business in overseas, like in America or in Europe, friend, this is our dream come true. Okay, because of Peter Maas and Barbara Maas' vision that they train us, you know, to have a business, expand the business all over the world together. And because of the concept of high touch and high tech. Now we do high tech together. We have the meeting all over the world come together with high tech together. And of course, we have the offline meeting in each country that can connect people together that high touch. Friends, if you develop your business with the high tech and high touch, you can have the big and powerful team in your business. Okay, for me, I have about 20 minutes from here, but you know, I just came from America just only 2 days ago. Okay, we just fly back from New York, from America back to Thailand. Yeah, of course, we had a wonderful time there. I went there about 1 month. Okay, I spent time in New York, in North Carolina. Chúng tôi vừa mới trở về sau cái chương trình vô cùng đặc biệt tại North Carolina. Show you about the picture of traveling. Các bạn có thể that is why I joined this business also. Từ những hình ảnh. I love to travel the world, friend. I don't want only work hard and stay in the office tôi at thích home. những cái chuyến du lịch khắp thế giới. To traveling, but for me, I love to traveling, friends. Với bản thân Who tôi. love to traveling? Các bạn có muốn yes, có những we love to du traveling. lịch thế giới Yes, không? okay. Muốn You can say yes, I love traveling. Okay, good. Okay, 有ตัวสอนขึ้นมาได้หนิงน้องนุ้ย Hãy cùng xem ạ. Okay, go เขียนเอาขึ้นมาเลยครับ Okay, yes, oh, right people, good, เยี่ยม Okay, and what country you want to visit in your dream? Quốc gia nào mà in your dream now? các bạn muốn đến? Where you want to visit? Okay, Bạn where muốn đến you để want to chơi? visit? What country? Quốc gia nào các bạn hay gửi lên trên phần chat ạ? Alexander, okay, good. Come to Thailand, Italy, right? Good. Oh, yeah, Thailand. Many people want to visit Italy, right? Good. Italy, wow. Japan, South Korea. Nhật Bản. Wow. Hàn Quốc. Friends, when I start the business at that time, các bạn ạ, they're talking about the dream and the khi tôi bắt đầu kinh doanh, mọi người nói về ước mơ, mọi người chia sẻ về ước mơ và tôi có được động lực. To travel the world. But after I heard that, you succeed in this business, they have free tip for you. Free tip, chúng tôi sẽ có những cái free of charge. They pay the đặc trip biệt for us. đấy là I'm motivated miễn to go phí. to this business.
Check your apply in your country. What is the free tip by Amway in your country? Hãy kiểm tra với lại apply của bạn làm thế nào để có được những cái chuyến tương thưởng miễn phí đó. That's why I start to dream about this business also. Okay, friends, I went to America. Các bạn ạ, okay, and chúng we tôi have đến Bắc one Mỹ. week. That's very important, friends. Điều rất I là want quan to trọng share you là guys because we are in the same team, in mass team family. bởi vì chúng ta ở trong Okay. cùng một đội nhóm. We have a chance to chúng tôi có cơ hội join the program we call Beach Blast. Chúng tôi tham This gia vào program Beach is on the Blast. beach, and we spend time together with Chúng tôi Peter có and thời gian Barbara. cùng với Peter. Wow, very Wow. important. 7 days Vô cùng in tuyệt their vời. home in Top Sail Ở Top Islands Sail. in America. Peter Mass and Barbara Mass have the Peter và beach Barbara have a home on the beach. And we spend time together có căn 7 nhà days, bên bờ biển và 7 cho chúng nights tôi there. được cùng tham dự. And it's amazing, friends. I want to share you about this because Tôi muốn chia sẻ với các bạn điều này. I always learn from Peter that bởi vì tôi luôn luôn if học you từ want to Peter rằng succeed, you have to spend time with successful people. bởi vì chúng ta Yeah. được dành thời gian với You have những the người dream thành công. to spend time with Peter. Please say yes. Please say yes. If you Nếu want các to bạn spend muốn time nghe with những gì Peter chúng and tôi được học Barbara từ Peter. live in their home. Yes, good. Hãy I gửi love chữ it because S we lên. have to talk together. Wow, good. You can do it, friends. Bởi vì các Peter, bạn once có a ở đó. year we have the program now. Và We bây done giờ already bởi vì for last Peter đã month, có một cái chương trình right? cho tất cả But chúng we're ta, gonna mọi người đều have có thể có mặt next year again. năm tới tại Mỹ. Please Hoa check Kỳ. your apply because Hãy kiểm Peter tra với lại announced chương trình của already. các bạn làm nào để Who đạt được sponsor những more tưởng. for line, Hãy more đảm number bảo các bạn for bảo line, trợ and trực have tiếp more deep down để các bạn line, xây sâu and have more và các people bạn in the functions. kiểm tra và You're gonna select phát by triển những người Peter. tham dự vào hội thảo. And go to their home. Đủ tiêu chuẩn các bạn sẽ có mặt ở nhà họ. Okay, type it in. You want to go Nếu to mà Beach các bạn Blast? muốn có mặt ở Beach Please Blast, press number 9. Number gửi một tràng 9. số 9 lên trong phần chat. Friends, rất tiếc là ở Việt Nam chúng ta chỉ có thể gửi tràng số 9 với nhau được thôi. Who is Peter Mass? Sang năm thật nhiều người Peter ở Việt built a Nam business chúng ta more có mặt ở than Beach 54 Blast. years. I want to tell you this. Tôi muốn nói với các bạn This điều is này. the record, only one in the world. Peter and Barbara Mass qualified diamond and exquisite diamond same year. Chỉ có một Diamond người and trên thế exquisite giới diamond. Now he đạt qualified diamond EDC level in Amway cùng more. một năm Now it's và 54 years đã hơn continuous. 50 năm. Chỉ có Amazing. Peter Barbara Only Mass. one in the world, friend. Chỉ có một người duy That nhất trên thế qualified giới diamond long đạt time, diamond 54 EDC trong một thời years. gian rất And là he dài. become double diamond 64 years. And triple diamond qualified 36 years. Double diamond, Think about triple it. diamond, How experienced they 50 have. năm trước. He is the one to show to people all over the world that if you want to have the freedom, you need to build the Là business những người in the right đạt được direction, tự do mà in các the bạn right đang mong way. ước, đang có Peter mặt ở is the trước mặt one các who bạn. is show to people that to be a diamond, many can be a diamond, but to qualify Rất a nhiều diamond người có thể continue đạt được 54 diamond, nhưng mà years, để only one. đạt được diamond hàng năm You hơn proud of 50 Peter? năm, chúng You ta chỉ có proud một Peter? người duy I'm nhất so thôi. proud Peter. Who Và proud tôi Peter? đó là lý do tại sao Type tôi rất number là 8. Proud tự Peter. hào. Và nếu các bạn cũng Peter tự hào thì tôi Barbara hãy gửi Mass. tràng số 8 lên trong phần Yes, chat. friend, I'm so proud Tôi vô that cùng tự hào we are in the same line bởi under vì chúng them, ta you know. cùng ở trong And một we đội went nhóm được to dẫn dắt North bởi Peter và Carolina, Barbara 7 Mass. days, 7 nights. It's amazing. Tuyệt We vời. eat together, we have fun together. Đặc biệt là chúng tôi có mặt ở đó And very trong nhà important is và every được morning, Barbara cùng Mass ăn uống, cùng nấu nướng, breakfast for cùng you. trải nghiệm. Amazing. Vô cùng Peter tuyệt make vời. the power drink for you. How Peter, can năm you do tới các bạn có that? mặt ở đó, các bạn Just sẽ only được in chứng this kiến class. Peter sẽ làm đồ uống cho các Okay, bạn. next year, Barbara fighting for sẽ that, nấu friend. You can bữa have ăn sáng cho a các bạn. chance to have experience like Các bạn that. cần phải có But mặt và trải today, nghiệm những we điều đặc have biệt đó. some of leaders that Và attain năm nay thì chúng ta đã có một số Beach những Blast lãnh for đạo this đã có year. mặt, đã tham dự vào Four chương of trình them Beach Blast. went Bốn together with me. số We spent trong time số họ together có there mặt cùng với chúng for tôi. 7 4 người days. I believe that they have sẽ chia something sẻ, to share bởi to vì những you chia sẻ này có why thể you tạo have động lực để to giúp go cho các and bạn fight có for the được Beach Blast for năng next lượng year. nhiều hơn để Dream các bạn about chiến đấu that. cho The mục first tiêu one I năm tới. want Đầu tiên, her to share to you, friends, muốn các bạn how she excited and hãy how cùng she lắng nghe appreciate xem about là this chị ấy program. là cái người mà First hào one is hứng như from thế nào. Vietnam.
Please give a big hand gỡ. to Diamond Helen Helen from đến từ Vietnam. Việt Hi Nam. Helen. Can you take a microphone and share? Wow. Yes. Can you hear me, Helen? Yes. Vâng. Okay, you can start now. How are you excited about the program of Beach Blast? Thank you, Upline, for Cảm ơn Upline. providing me a chance to share with cho tôi cơ hội để chia all sẻ. you here. Hello, friends from Xin all chào over các the bạn từ khắp world. nơi trên thế giới. I'm so excited because Tôi rất I là just hào arrived hứng bởi to vì tôi vừa Hanoi mới về từ ở Mỹ trở về Việt Nam và midnight at vẫn đang Friday. Can you hear me? If you can hear me, phải xử just lý với press tình number huống one. là khác biệt về thời gian. Good, good. Go ahead, go ahead. Can I have some photo, because you know that no image and no words can describe our feeling, because Okay, we you know saw that, now is the picture come, okay. okay. Good. Because once you were in Peter Smith's house Tuyệt vời, bởi on vì the chúng tôi đã beach, ở you will căn nhà know bên bờ what biển. we want Chúng tôi to vô cùng tell biết you. ơn. Because you know that Bởi vì when Peter is the legends Peter of đã là huyền of thoại Amway Global trong cái lĩnh vực kinh doanh này của Amway Triple trên toàn Diamond cầu, Supat, cùng với just Triple Diamond Supat. brief to you, and you know that we be there with Chúng tôi ở đó. other countries like Romania, Chúng tôi với những Gabi, quốc gia khác như Romania, Reti Ấn from Độ, India, and từ Apply Reti, Supat from hay Apply Thailand. Supat từ Thái Lan. We Chúng tôi đến từ Việt understand that Nam. we Chúng tôi are hiểu rằng especially thực sự tuyệt vời. take care by Papa Chúng tôi được and chăm Mama, sóc bởi Papa and Peter so proud và vô cùng tự look hào. for look at the flag, our Hãy nhìn vào flag những cái lá cờ with mà chúng tôi other đang cầm country. lên, You can see đến that từ on the nhiều những top. quốc gia khác We are so nhau. excited because Chúng we tôi can rất là see hào the hứng bởi big vì chúng tôi vision hiểu rằng for an thấy được international cái tầm nhìn business về all kinh over the doanh toàn world. cầu, No limit, không no có giới hạn, limit. So không giới as hạn nào much cả. as we tried, we can Và get the chúng tôi nếu nỗ result, lực, the benefits. chúng tôi sẽ có được And những you cái know lợi that ích. besides the Các relaxation, bạn biết đấy, bên cạnh việc là chúng tôi được tận hưởng go cái to quãng thời gian như thế này, make the trek for crabbing, for chúng tôi crab. đi câu cua We này. can learn from Đấy là Papa cái Pete, niềm vui, nhưng mà more quan than trọng là 50 chúng tôi year được học experience. từ những kinh nghiệm của You Peter. know that so many times Các bạn biết I đấy, listen to có Papa's rất nhiều thời điểm showing chúng tôi the đã được plan online, nghe những cái hướng dẫn của offline. Peter But online. until Nhưng the chỉ trip, đến khi up to trong cái chuyến the đi day này that chúng I tôi was in được Peter's gặp house, gỡ trực tiếp ở trong I nhà, understand và tôi hiểu được the rằng meaning of show it big and ý nghĩa keep của it simple. việc Papa all the time show teach it us big, keep it the simple, đưa ra một cái bức tranh to lớn make nhưng mà the giữ cho nó đơn business giản. Strong, to make the business strong, but not Và chúng tôi hiểu được ý nghĩa việc là làm thế nào để biết cách xây dựng một cái kinh doanh bền vững. Simplest way is Và the cách đơn giản nhất easiest way to đó là duplicate and to have a big organization. We learn from để him, có được một cái especially tổ the chức lớn. self-discipline. He is on Đó the là top kỷ luật. of the success, but you know that the day, the time, he follow. The self-discipline is very Ông là important. một người luôn luôn And then rất you là can kỷ see luật. that we have the care from Peter, and he want to take care of us. So we feel that the feeling, the love from Papa and Mama. Thank you for listening. I can't describe how much I'm excited. Thank you, Helen. Thank you very much. I believe that our friend can feel how you excited. The second ladies, I want you guys to hear from Gabi from Romania. Hi, Gabi. Tiếp theo sẽ là Gabi đến từ Romania. Gabi, can you share to our friends how you feel about this blast? Okay, go ahead. Wow, fantastic. I'm so honored to be here and share with you my feelings about Beach Blast. We arrived in Beach Blast with my daughter from Spain. Thật là tuyệt vời bởi vì tôi tham dự cái chuyến này cùng với lại con gái của tôi. Seminar, Match Family Seminar. She is translator like now. Con gái của tôi là đồng thời là người phiên dịch cho tôi. We arrived in this family with the best parents in the world.
Beach Blast is a unique program that Beach perfectly Blast là chương combines trình the tuyệt vời, nature nó là that chương trình số 1, spoiled us with giúp landscape cho chúng or tôi fairy không tales, những là được where cảm I nhận meet sự tuyệt live, vời strong leaders ở from around the căn nhà world, của leaders Peter who khung was cảnh, I worked nhưng many years before in online. I sau thời spent, gian dài online, can I have a photo? chúng tôi có cơ hội để Yeah, gặp photo, gỡ, để please. chụp Okay. hình. Photo of Gabi. Yeah. Okay, Cho Now tôi hình photo ảnh được coming. không, ban kỹ Yeah, thuật? coming photo. Coming photo. Okay, thank you. Okay, we spent quality time with Peter and Barbara together, and can we have a photo or no? Photo coming from America. Photo. Yes. Hình ảnh, phải có hình ảnh, nó mới Okay. hào hứng. I continue to speak, and maybe photo we can Gabi đang rất appear. là hào hứng. We spent Cô ấy quality đến cùng với lại time, con gái, và con gái thì đồng thời là người phiên dịch giúp together, cho cô ấy trong mọi buổi họp. Talk together, but very important, we learn together. Chúng tôi cùng nhau thưởng thức khung cảnh, chúng tôi cùng nhau học tập. Give us from here experience in every morning. Mọi buổi sáng. Fantastic Chúng seminar. tôi có thời gian tập luyện thể dục cùng với nhau, tập luyện yoga cùng với nhau. I come home with many informations rất nhiều những cái thông tin. Also, we share with partners from home. We indeed the program with a top class conference and NL list in North American Leaders Seminar. Và chúng tôi được tham dự vào hội thảo cùng với lại những lãnh đạo hàng đầu ở Bắc Mỹ. Spoke twice in this seminar. Wow, was a very important conference from Đây là Method những hội thảo vô cùng quan trọng. And we are so proud to be part of Matt's family team. Beach Blast tự hào is a vì có mặt is Matt team international ở Beach team. It's rich, it's beach, it's kayak. Cái này thì không phải dịch nhiều đâu các anh chị Việt Nam ơi. Hãy có mặt ở Beach Blast năm tới. Phần tiếp theo sẽ là phần được chia sẻ của Hùng, cho nên là Hùng sẽ không được nói, không phải phiên dịch, không được nói tiếng Việt, nhưng mà phải có mặt ở Beach Blast. Tuyệt vời vô cùng. For this seminar, for this program. We would always feel your love and dedication. This makes everything possible at Beach Blast. Thank you very much. Wow, thank you very much, Gabi. Thank you very much. Now we have one more gentleman. It's from Vietnam. I think Mr. Hung want to share to you guys how he feel about Beach Blast. Hi, Hung. Can you take the microphone? Mr. Hung from Vietnam. Can you see Hung? Okay, Hung, yes. Hung, you have to stop translation only in the general meeting, otherwise you don't hear my voice. Yeah, I'm ready. Okay, go ahead. Yeah. Yes, I'm from Vietnam. Hello, our friend. It's my honor to be. Yeah. Hello. Yeah. Okay. Can we you hear hear you. Yeah. We hear you. Hello. Yeah. We hear you well. Yeah. Sorry, because I'm a translator for Vietnam. Yes. Okay. Yeah, because I'm a translator today, but stop for some minutes to Hung, you have to focus only in this room. You have to focus in this room only. You have to leave from the translation. A little delay in. Okay, Hung, I think maybe some problem about translation. May I go to the next one? Okay. Now I want to call to one more ladies from India. Okay, please welcome to ladies from to be. Hung ơi,
I know. It's special to be a bit blessed. The special. We have to pass to India because very delay from Vietnam. Can we pass to India now? เขาอยู่ในซูมนี่แหละแต่เขาไม่มาซ้อม Okay. You know, we try to โบเสียงเข้ามาในห้องนะฮะ Okay, I think it's we try to do live meeting, but of course sometimes we have no smooth, but it's okay. Đấy, chúng ta thấy được là mặc dù công nghệ đã rất là hey tốt, friends, are you still excited? Are you excited? Nên là if you're excited, để khớp được chương trình type it in là yes again. Đơn giản. Yes. Tất cả ban kỹ thuật đang phải làm hết sức nỗ lực. Because you know, I like all you guys to là nó hear vẫn from còn có people những cái khoảng who cách. join the business. Hãy tận hưởng. Like Helen share to you, like Gabi share to you. Bây giờ chúng ta sẽ đến với Gabi đến từ Ấn Độ và cô ấy sẽ chia communicate sẻ. well with Mr. Hung. But one lady, I want you to hear from her because she fired up from this program also. Rất là hào hứng chị. Please pass the microphone to Lefty from India. Hi, Lefty. Đến từ Ấn Độ. Yes, go ahead. Yeah, hi, Super. So nice to see you here again. And hi, everybody. Wow. Yes, good. Beach Blast, I mean, it was like 1 week living the crown lifestyle, you know. We see meetings where we see pictures, but this was actually living like a crown, living with crowns, and all of us live together as one, you know, as one big family. And you know, normally in families you have fights and stuff like this, but over here there were no. It was just we were just so bonded. And the best thing and the most unique thing about our business is that we were living this wonderful life, but Pete was actually training us and teaching us the kind of that we could also have this kind of life for ourselves. And I think that's the most unique thing in our business. Where do you get this? Where do you get to experience a life like this? All of us would be together every evening. We were going to his fabulous restaurant, which is called Rick's. And all of us, every single evening, we would have dinner together like one big family. I think not only was I impressed with the lifestyle of Pete, but how fantastic Pete and Barbara as human beings. You know, when you are over there, you want to become a person like that, and so that you can have that kind of life. And it was lovely with spending time with such, you know, high-level people with you. I think we all learned so much, and it was just like such a bonding experience. Very difficult to say in words what it was, so I would really say we are lucky that we have this opportunity that we can go and spend time with Pete and Barbara and live with them and see what kind of people they are and see their life and be trained by them, and so that we can also have that life. So like Beach Blast is the place to be. Đó là điều vô cùng tuyệt vời các bạn. Wow. Thank you very much. Thank you very Lefty. Give a big hand, please. Cảm ơn rất nhiều all the leaders. Thank you, Lefty. Friend, you can see now we have. Các bạn đã nhìn thấy many leaders have rất nhiều những lãnh đạo đang rất là hào hứng với Beach Blast. Năm tới, tất nhiên chúng ta sẽ lại có Beach Blast nữa. Hãy kiểm tra với tuyến trên của các bạn làm thế nào để các bạn đạt được điều kiện và có mặt ở nước Mỹ năm tới trong gia đình mát chiến đấu đạt mục tiêu. That's it for me. Đó là những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn. Tôi muốn chia sẻ với các bạn một lần nữa. Chúng ta sẽ có cơ hội để học từ Peter trong cái phần ngay tiếp theo. Online tất nhiên. Offline, face to face, it's amazing. Offline, gặp gỡ trực tiếp. All the time we learn from Peter. Chúng ta luôn luôn offline or cái điều online. kiện đó. That is his wisdom changed my life. Kết hợp I giữa hope online và you offline enjoy đó for là this tầm nhìn meeting, của Peter. and I believe that you're gonna get the message from him. Are you ready for Peter? Các bạn có đã Are sẵn you ready sàng for Peter? để học tập? If you ready, type in Peter Mass. Type in Peter Mass. Hãy gửi một tràng số 8 thật dài. Okay. We gonna meet Peter for the next speaker. Thank you very much, friends. Bye bye. Xin chào, hẹn gặp lại. Ya es mi momento
multiple diamonds apart from Thailand. And who want to go to Peter's house? Ai And muốn would like to có go? mặt ở Who want to go? So you Bisla can ở raise nhà your của Peter hand. năm tới, hãy giơ Who want to tay. go? I will go. Who want to go? Hãy I chat. will Tôi go. sẽ tới, tôi sẽ có mặt. Next year, okay, let's get together in Peace House at Topsail Island. Okay, Hãy có so mặt cùng nhau please ở qualify, Topsail but I think năm that tới. it's not so difficult for us to Không khó. qualify and spend time together in Topsail Chúng ta Island có next thể year. dành thời Okay, gian ở nhau so gonna cùng see với you nhau ở feel Topsail. 15. Okay, คุณปริษา นะคะ and so many ตินติน so let's go together. Rất nhiều Okay, những xác ค่ะ nhận. ก็ that one is so amazing Và- and we have two guest speaker Tuyệt vời. and before that before we meet Pete for Trước khi chúng ta today gặp Pete ở phần we're tới, gonna have challenge meeting because every month in Mass Family we're gonna nhớ have a meeting là chúng for ta all có of những us hội to thảo learn to thì có điều educate. kiện. And we have a challenge meeting and MFI for À, next month. hội thảo tháng tới của chúng ta, 22nd MFI, of October. Mass And the guest Family speaker is Invitational. and the guest speaker is Chúng ta can sẽ you show? có tất nhiên That. diễn ra vào ngày 22 tháng 10 Chip của Diamond For xuất phát. challenge meeting is not open for all of you. Tất but nhiên đây là just chương trình có điều kiện only và one không who mở rộng cho tất cả mọi qualify. người, Okay, 50 chỉ dành cho những người đạt được điều kiện nỗ lực passengers, so hoặc you xây can dựng hoạt động learn kinh doanh của in mình. the special room. And next we have the MFI at the same day that open to your group and everyone that you can welcome and invite. So you have two couple of guest speakers. The Cần phải đạt điều kiện và chúng ta cũng có chương trình dành cho những khách mời là những người mà các bạn muốn họ chứng kiến được kinh doanh này tăng trưởng, phát triển như thế nào trên toàn cầu. Và nếu các bạn điều kiện, các bạn có những tấm vé để mời bạn bè của mình tham dự. Chương trình diễn ra vào từ 7 giờ đến 8 giờ 30 ngày 22 tháng 10. Chúng ta gọi là MFI, chương trình thư mời đặc biệt của gia đình Mát dành cho những ứng viên tiềm năng. Business in Taiwan and qualify as Và the chúng ta Emerald. sẽ có Another diễn couple, giả they are đặc Thai biệt and a business cho owner 22 tháng also. 10 đó là So talent and now they live Gloria freedom life và with anh Amway Đức. business. Gloria là đến từ Đài Loan và anh Đức đến từ Thụy Sĩ. Đây là một cặp vợ chồng xuyên quốc gia. Đức là người gốc Việt Nam. Và cùng với đó là diễn giả Apichet và Kasem Patanachat đến từ Thái Lan. Và chúng ta cũng sẽ có hội thảo MSGS tiếp theo 4 tháng một lần và lần tiếp theo sẽ diễn ra vào tháng 2 ngày 18 cùng với những diễn giả vô cùng đặc biệt Peter Chip của Diamond xuất phát. Và chúng ta sẽ có khách mời đó là Louis and Cathy Carrillo, một người rất là nổi tiếng mà chúng ta mới chỉ gặp thông qua những chương trình ở trên N21 Mobile. Và MSGS tới chúng ta có cơ hội để gặp gỡ và lắng nghe những chia sẻ trực tiếp từ Louis Carrillo. Hiện tại đang là founder Executive Diamond đến từ Hoa Kỳ. February 18th of Tháng February. 2 ngày And 18, of course, 2024. Peter Mass again gonna meet us in February also. And today, now, the time for Peter Mass. Are you excited? Chúng ta cùng gặp gỡ. Are you excited? Peter Mass. Are you các bạn đã hào hứng chưa? If you excited, please type one. Hào hứng, hãy gửi một tràng số. We're gonna meet Peter Mass. Một thật là dài để chúng ta cùng gặp gỡ với Papa Peter đến từ Hoa Kỳ. He's the nuclear physicist and he has a big dream and focus from the dream. Với các bạn lần đầu tiên, ông là một kỹ sư vật lý hạt nhân nguyên tử đến từ Hoa Kỳ, nhưng với ước mơ rất là lớn, thoát khỏi công việc làm công ăn lương, làm chủ cuộc sống của mình, làm chủ thời gian của mình. Và ông đã xây dựng kinh doanh cách đây 56 năm. Hiện tại đang là Diamond EDC, có quãng thời gian dài nhất trên thế giới trong kinh doanh này, hơn 50 năm. Double diamond for 46 years and triple diamond for 36 years. Now he crowned from USA. Everyone, please give a big hand and please give big applause to our Papa Peter.
crowd from USA. Hello, everybody. I'm glad to be with you today. This is a great seminar. It's a great time of the year as we start our new Đang là fiscal khoảng thời year. gian tuyệt vời của So chúng we're ta. very happy to spend some time together. Khi mà Some chúng ta có important mặt ở information I nhau want to ở share đây. with you today. I've actually got two topics. Topic Ngày hôm nay one thì có is hai going to chủ be đề tôi muốn nói với các bạn. overcoming obstacles, because we all face obstacles in the business. I don't care what you do in life, you're going to face obstacles. And my second topic is going to be learning to learn how to learn. That's one of my favorite topics, and I remember learning about it myself from Charles Tremendous Jones, and I'll discuss that with you later. But let's start with overcoming obstacles. I don't care what you do in life, my friends. You're going to face obstacles, and you have to overcome them. And I remember probably the biggest obstacle I faced. At the time I joined the business, I was working with a major company and I had a good income. But we had a small split-level home, a couple car payments. We had, at that point, 3 small kids under 5, with a 4th on the way. So we had many obligations and many expenses. But I was serious about building my business, so I would have freedom. I'd be able to take care of my children, which eventually multiplied to 6. But I wanted to really jump in and do it. And of course, I faced obstacles in the business in the beginning, because my background was scientific. I had nothing to do with sales and marketing and things of that nature. But I jumped in and I learned, and I'll get into that later in the second session. But along the way, as I'm building the business, it's going good. And after 7 months, I matched my income, and I decided to quit my job. Because I had the same income, and if I put full time into the business, I knew I could make it even greater. But then I ran into a major obstacle, perhaps the biggest one, as I mentioned, that I ever faced. I had 23 straight no's. Now here I am, newly full time in the business, 3 kids to support, a 4th on the way, mortgages, car payments, and I had 23 straight no's. Now, the good news about that only took a few weeks, because I was doing plans every day. But it turned around. I started getting people. I overcame the obstacles and the challenges and the problems. I found out what I was doing wrong. And basically at that point, I had become too scientific, too logical, so to speak. My upline straightened me out, because they came with me to a marketing plan to see what the problem was. And that's why it's so important to work with your upline. The team concept is essential, my friends. But anyway, he came with me, and after the presentation, he said, "Pete, I know your problem. It's right there. You're so logical." You see, I had gotten to the point where I knew the business worked, and I thought it was, just perfect the way the whole thing worked. Anybody could start a business and make a lot of money, and it became so logical. I lost all the emotion to it. And so I learned to overcome that obstacle by putting emotion back into my presentations. And it's so important to do that. You learn to use body language and excitement and get people all charged up. You can't, yes, this is a great business, 3%, 6%, 9%. Too logical, my friend. But I had fallen into that trap. Well, a year or 2 later, and I remember my first time in club in Hawaii. And by the way, I've been to Hawaii 52 times on the Amway company. I counted them up the other day, because we got another one coming this new fiscal year. But anyway, I get to Diamond Club, we get off the plane, they're meeting us there, they take us to a limo, going to take us to the hotel. And there's another couple in the limo, another new diamond. And they made it pretty quickly also, just like I had in less than 3 years. And so we're talking on the way to the hotel, and it's about a 45-minute ride. And he says to me, "Pete, what's the biggest obstacle you faced in your business?" So I told him my story about the 23 no's.
And he just kind of looked at me and nodded his Lớn nhất head. trong kinh doanh này mà And I tôi gặp said, phải là gì? well, what was your biggest obstacle? And he said, Pete, my first 41 no's, my first 41 marketing plans were rejection. They were no's. 41. Here I'm feeling bad at 23, and this guy's got 41. And both of us made diamond in less than 3 years. Are you getting the message? Yes, we all face obstacles. We have to learn to overcome them. And we overcome them because we got such a great system, such mentorship. We got the team concept. Everything is there that most people don't have. Most people that start up business fail. 95% of small businesses that start up fail, according to the Small Business Administration. Trong khi có rất nhiều người khi bắt And đầu if you kinh ever doanh read the đạt book 3%, E-Myth, you'll see 6% đã cảm the thấy là whole thing laid out. And the subtitle to E-Myth, the entrepreneurial myth, is the name of the book. The subtitle is Why Small Businesses Fail. Tôi có một cái cuốn sách And they mà tôi talk đã đọc about it because và most cái tựa people đề của cuốn sách là don't tại sao những kinh overcome doanh their nhỏ cũng thất bại. obstacles. They don't have a resource to go to. My friends, you've got the best resources in the world. You got people that work with you, that teach you, that show you how to do the business. They do it with you. You know, people spend millions of dollars in some instances. More likely they're going to spend thousands, but some do spend millions to get the advice that you get for free from your upline, from people who have done it. Yes, you can get online and get all these gurus that are out there today and, you know, spend some money, go to their meetings, but they don't know your business. They know how to motivate you. People come out of those meetings all excited. Hey, I've got all this information now. I can go and build a business, but what do? They don't have a business. They don't know where to start. They're all motivated with nothing to do. In our situation, you've got people that work with you. You go to the meetings, you get motivated. You listen to the audios, you get motivated. And then you got the mentorship, you got the team, and you got the system, step by step, to take you to the success that you desire. But yes, my friends, you will face obstacles. Let me tell you a couple stories about obstacles. Có một vài câu chuyện tôi muốn kể với các bạn về những cái khó khăn khi các Who bạn was gặp the phải trong founder of the IBM Corporation and the CEO for many, many years. He was being interviewed one day, and the interviewer asked him, một người rất là thành công và Mr. được phỏng Watson, vấn một ngày. we know your success, but what advice do you have for new Tôi biết people ông là một cái going người rất là into thành công trong business kinh doanh. today? Ông có thể đưa ra And lời he khuyên cho những người bắt đầu responded, kinh doanh được không? double your failure rate. Lời khuyên của ông ấy đó là gì? You see, Hãy nhân we're all đôi gonna những cái thất fail. bại của các bạn, và đó là I cái lời failed khuyên của 23 Thomas times in a Watson, row, as I người sáng just lập mentioned ra to you. IBM, một trong những But công I ty had lớn many nhất other trên thế times giới. where I failed, not in that sequence that long, but I failed too. Tất I cả had mọi a người hard đều time có thể thất selling bại products. ở It was trong my bất kỳ một cái công biggest việc nào cả, nhưng chúng ta challenge học từ back những in thất those bại đó. days. I failed many times. I didn't know what to do, and I Tôi cũng learned. vậy, tôi gặp phải những I khó learned khăn, from my những cái upline. They thất taught me bại how to do it. I trong learned quá from trình the tôi xây dựng. books. I read the books. Tôi Frank vì Becker thế is mà one tôi of the phải most đọc sách, tôi important phải books tham I dự read hội thảo, about tôi it. phải học từ những How người I raised myself mà họ có kinh from nghiệm. failure to success through selling. I think you all know the book. But Tom Watson says, double your failure rate. Và You Thomas learn Watson by nói là failure. hãy You nhân learn đôi by những cái obstacles, my friends. thất bại của các bạn. Obstacles are challenges. They challenge you to be better, to learn, to Bởi vì grow. những cái thách thức đấy and khiến các bạn become trở nên tốt successful. hơn, điều chỉnh để các bạn tốt hơn. Another story. These are my favorite stories. Babe Ruth. Và một câu chuyện nữa mà tôi rất là thích, I đó là think câu chuyện về many Babe of you Ruth. know him. To me, he was the greatest baseball Đối với player tôi, the world Babe has Ruth luôn ever luôn là seen. một He trong led những the vận động league viên in bóng chày xuất home sắc nhất runs. He trên thế was an giới. all-star pitcher. This guy was phenomenal Rất in là the tuyệt baseball vời, anh ấy game. chơi rất là And he hay. was being interviewed one time Trong by một the cái most cuộc phỏng famous vấn với interviewer Babe of Ruth, his time, Grantland Rice. và cái người He phỏng had a vấn way cũng of, là một trong những nhà báo you xuất know sắc what I nhất trong mean, mọi thời digging đại, into đó là people Rance. when he did the interview. Và anh And ấy so hay he's phỏng vấn there như with vậy. Babe Ruth, Babe and Ruth, he says, Mr. Ruth, Mr. Ruth à, we know tất cả that chúng you ta đều biết lead the league anh là every cái year người rất in giỏi, home runs. You're the best hitter in baseball. anh rất giỏi về cái việc But là I home know runs. that you also lead the league in strikeouts and failures. Nhưng mà mọi người cũng đều biết anh là What do cái you người have mà to say đánh bóng tồi about tệ. that, Mr. Ruth? Anh nói nào về And điều Babe này? Ruth, with a twinkle in his eye, looked at him and said, Ông ấy trả Mr. lời Rice, này, ngài nói à, those strikeouts weren't failure. không They phải were là tôi effort. thất bại trong việc đánh bóng,
Guess who is worried the next Đó chỉ time là I những nỗ come lực up thôi, và hãy đoán to xem the plate to ai hit là the cái người lo ball? lắng Not me. khi tôi đánh I'm bóng going to trượt. get mine. The pitcher's the one who's worried now. Yes, we have failures. Tất cả chúng ta We đều all phải have có những cái điểm obstacles yếu, that có we những cái face, thất but bại the tạm people thời. who succeed in life are the ones that overcome them. Nhưng cái thành công sẽ đến với Now, những my người favorite sẵn sàng đối mặt video và vượt clip qua những cái khó khăn thất bại about đó. obstacles is the Rocky clip. You Cái know the Rocky movies, video I'm sure về most of Rocky you. là I video tôi publish vô cùng yêu thích. or post the Rocky video about Tôi every luôn year luôn online, đăng on lên hàng WhatsApp, năm on về cái Facebook, video because I Rocky want này. people to see it. It's so important. Và I tôi cũng xem nó personally hàng watch it năm every year just to remind myself để mà of the nhắc nhở với bản importance thân of tôi. overcoming obstacles, because we're Bởi all vì knocked luôn down. luôn có những cái khó khăn sẽ diễn ra. How many times you get up and fight that make the difference in life? Điều quan trọng không phải là And bạn Rocky bị is đánh gục talking bao to nhiêu lần, his mà son là who was having some bạn đứng dậy difficulty sau in mỗi life một at lần the bị đánh time. gục đó And bao he nhiêu lần. tells him that. He says, son, it's not how many Đó là times you cái get bài knocked giảng, down. bài nói chuyện mà It's not how hard you Rocky get nói chuyện với knocked con down. trai của anh It's ấy. how many times you get back Không up quan and trọng fight. con bị người ta làm gục ngã bao nhiêu lần, mà quan trọng And là my con đứng friends, dậy sau những that's lần the gục ngã truth. đấy. Yes, I've been in this business a long time. Tôi I đã think ở it's trong kinh doanh này 56 nhiều years năm now. And I've seen people knocked down constantly. và tôi It's thấy the rất ones nhiều that người get up bị and kinh doanh keep này đánh fighting gục. that grow. Because Nhưng you họ learn đứng dậy, from họ obstacles. phát triển. See, if you're doing something wrong, you're making mistakes, you learn from that. Don't do that again. Các bạn I'm khi mà các amazed bạn gặp phải at những how thất many bại, people các make bạn the nhận same ra một mistake điều rằng over là and sẽ over không lặp and lại over điều đó again. nữa. Thế là People tôi have problems sponsoring new people. Why? They don't follow the 6 points. They keep doing it the way they nhưng có tried rất to nhiều do người it. It người ta doesn't không hiểu work. được. Follow the 6 points, my friends. Get that video, study it, learn it, follow Chúng ta it. chỉ có 6 You'll điểm never để chúng ta run thực out of hiện, people làm theo with the 6 6 cái điểm mà tôi points. hướng dẫn. But it does take a little bit of courage. I know that, but a Tất little bit nhiên of chúng ta courage. cần có những I've cái sự always khuyến said khích this. một chút. Separates success in the world today. The courage to do some things you're afraid of. Ralph Để Waldo thành công Emerson, chúng one ta of my phải sẵn favorites, sàng làm những cái việc he mà said chúng ta this: e do sợ. the Thế thing giới là you như vậy. fear and you own it. Oh, that Khi was mà so các bạn gặp phải những cái powerful to nỗi me. sợ, các You bạn know, reading biết books cách làm với nó, was so các bạn essential. lao vào nó, And I'm các going bạn to talk làm more và sau about đó that các bạn sẽ in the biết cách second vượt part qua. here. But, you know, Ralph Waldo Emerson, do the thing you fear and you own it. Well, Đó câu là that câu was nói true with của me at the beginning. mà I had no Edison. problem Các bạn calling phải my nỗi sợ, inner các bạn circle phải about làm, 7 or 8 các bạn phải people. đối mặt với nó và sau đó People các I bạn knew. sẽ biết cách And vượt they qua nó. respected Bạn me. sẽ They know I hiểu had a nó. good job. I made good money, better than most. And Khi tôi when I là một showed them the người làm plan, công most ăn of them lương, enjoyed. tôi có công And việc that's tốt, tôi what có thu got nhập me tốt, started. mà rất nhiều But người then mong ước. I had to start talking to people I didn't know so well. You know, the next circle, we call it the acquaintance circle, the Nhưng khi people tôi we bắt đầu know kinh more doanh thì tôi phải làm casually. những cái việc mới. The Nó dễ teller với at the tôi khi bank, mà bắt đầu, bởi who vì I tôi talked làm to việc với những người eventually, thân my quen. insurance agent, who I Nhưng sau also đó tôi talked bắt đầu to, phải làm việc với những người có mối quan a hệ person working at vừa the phải, và restaurant sau đó where là I những get người my lạ. coffee every morning. These are people that you know more casually. You don't have that close relationship Những người with. mà không And phải là chúng ta có mối quan I hệ thường became xuyên, tongue tôi tied phải học with cách them. nói chuyện với họ từng I bước remember một. one story. Oh my goodness. This one sticks in my mind. I'll never forget. I mean, 56. This happened like 55 years ago, but I'll never forget it. Đó là Here những I kỷ am, niệm mà tôi không thể quên được. ready to 56, go 50 năm charge trước. ahead, you know. And I said, oh boy, you know, I go to this gas station because back in those days I was Tôi vẫn nhớ commuting cái to câu work a chuyện. lot and everything. And Tôi đi so đến I've một been cái in this trạm đổ gas station xăng. a lot, and the same Hàng ngày guy tôi vẫn pumping đổ xăng gas ở there, đó. nice guy, you know, we would chat a little bit Bạn about biết đấy. sports, about the weather, Cái người đổ when xăng I'd quen go thuộc in. và chúng tôi vẫn And so thường xuyên this nói chuyện one với nhau, và tôi day nói I là said, okay, bây giờ mình I'm làm going kinh to doanh, talk mình to sẽ him phải about chia the sẻ với business. anh chàng này. Yeah, I'm going to go in there, you know, Tôi lái xe and đến. instead of chatting about the weather or whatever, I'm going Bình to thường ask thì him chúng tôi if nói he's chuyện về thời interested in tiết, making nói chuyện more về cái money nọ and cái so kia. forth. So I pull into the gas station, Bây giờ hôm nay tôi roll sẽ down chia my sẻ kinh doanh. window. Tôi lái xe We didn't đến. have the automatic windows back then. I had to roll it down. This goes way Bạn back. nhớ là ngày And đó there's cái a xe little nó bit of không phải bấm history kính như here. bây giờ đâu, And phải so I quay roll tay it down, and he để cho comes nó out đạt and he kính said, xuống. "Hi, Pete, what do you have?" I said, "Fill her up Họ hỏi again." tôi You là know. He biết said, hôm nay khỏe "Okay." không? Tôi nói khỏe And
It's right. It's right there. Right. I want to say to him, I don't. And he goes, he fills up the tank. I said, okay, I got a second chance. He has to come back and collect the money, right? So he fills it up. He comes back, and there he is. And he says, okay, that'll be such and such dollars. So I'm bringing out the cash, and I'm
paying him, and tôi I chờ thought, đợi, I got to talk to him. I got to talk to him. tôi sẽ nói, But tôi I sẽ don't. chia sẻ kinh doanh. I don't. I was too afraid. He turns and walks Tôi đã away. rất I là rolled sợ the để window, chia drive sẻ. off. I tell you, Tôi nói với các I bạn, had those fears, those obstacles in the luôn luôn beginning. có những Believe cái me, nỗi sợ như guys. vậy. Bản And thân I tôi know cũng you all thế. face some type of obstacle, but you got to overcome it. Đó là một cái You got to get những that cái điểm mà chúng ta courage. sẽ I phải need học the cách để vượt courage to qua. overcome it. You've got to get out there and do the things you fear, so you own them. Phải làm những cái việc mình sợ và Well, sau đó mình sẽ biết eventually I cách talked làm to thế the guy. nào He để wasn't vượt qua nó. interested, but at least I talked to him. Now, I remember another story I could tell you back Và in một câu those chuyện days. khác nữa. So we lived in a split level home. And at the bottom of the stairs, right up on the wall, hung our telephone. Now you got to remember, in those days we had the old, Ở nhà của dial tôi trên điện thoại, telephones, and they cái điện hung thoại on ngày the xưa là điện wall. thoại You know, they were quay big tay, quay things too. số. And so, I had no problems. I said, calling my friends. Tôi I không có called vấn my đề best khi mà friend tôi Bill. quay I số said, điện Bill, thoại I để got gọi something cho I want bạn to bè talk của to you tôi about. cả. He said, what is that? I said, I'll tell you when I get there. I went over there, signed them up. Second, I called my Art, my cousin, my great cousin. We're good friends. We played ball together. I said, Art, I got something exciting to talk to you about. So what is this? I'll tell you when I get there. I went there, I signed him up. But now I'm moving Tôi có into một the kinh doanh next này rất là hay. acquaintance. Đợi tôi một chút nhất, tôi sẽ đến And, nhà và tôi sẽ chia sẻ. Here Tôi I đã am, biết rất nhiều người như sitting vậy. on those stairs in the split level home, staring at the phone. Nhưng cũng đến lúc tôi sợ điện thoại, cầm điện thoại lên, Trying to get pick up. cầm điện thoại lên và quay số. I couldn't do it. I'm sitting there Không like làm this được. after a while, just Tôi phải staring ngồi, at it, tôi nhìn thinking. vào, chăm chăm vào cái And I điện start thoại. talking to myself. I Tôi don't phải know, nói với guys. bản Have you thân ever mình. talked to yourself? Tôi tự nói. I do. I do. And I said to myself then, I'll never forget it. I said to you, Tôi vẫn nói và tôi không what's thể your quên problem, được. Pete? You afraid? Bạn You sợ want à? to go to work, back and forth to Cậu work sợ and all à? that traffic Sợ all điều your gì? life, never Gọi travel, điện never thoại. see the world, never have the Hay là home ngày you mai want, đến cơ never quan, take care of your làm việc family ngày in the này cũng style you như want? qua ngày What's your khác. problem? Bao nhiêu năm trời Pick rồi. up that phone, will you? That's what I talk to Gọi điện myself. thoại cho If ứng you viên don't, you're hay going to be chấp nhận với relegated cuộc to that sống. life you Cứ đều don't là like. hàng ngày như vậy. And finally, I picked up the phone. Và sau đó thì tôi But you see, nhận we all điện thoại face those lên. obstacles, and I made the Các bạn calls. biết đấy, chúng You ta know, gặp and it was đều tough. như nhau Believe thôi, me, chúng ta it gặp was phải những cái tough. khó khăn But giống như after nhau thôi. about 10 of them, it was easier, and it got easier Nhưng and nếu chúng ta biết easier đó là and khó easier khăn, chúng to ta the point làm where từng it's ngày, absolutely no nó problem. càng I ngày could nó talk càng to trở somebody nên dễ walking dàng down the hơn, street, dễ hey, dàng excuse hơn. me, friend. And I'll tell you what really helped me, I'm going to talk more about this a little later, was an affirmation I learned back in those from a guy by the name Có of rất nhiều Orv thứ mà Owens. tôi This đã has to được do with học the learning thông process, qua but quá I'm going trình to tôi jump làm ahead a việc các little bạn bit ạ. because he taught me about affirmations a long time ago. Whoa, Và or một many, trong many những cái years điều mà ago. tôi luôn luôn hướng First dẫn time tất I cả ever các learned bạn about đó là affirmations. And he had an affirmation, đó là affirmation. tuyên His ngôn, favorite đọc những affirmation cái tuyên was, ngôn hàng ngày của mình. everybody I meet today will love me. Ví dụ như là And I tôi đã start phải học saying cái that. cách nói rằng là And I tất start cả mọi believing người it. hôm nay tôi gặp Because, đều sẽ yêu you mến tôi. program your subconscious mind with it. Hey, Chúng ta everybody I cài meet đặt today, vào trong it tư puts a duy của smile on mình your face. những You cái khao can't khát, help những it. cái ước vọng của chúng ta. Hey, how you doing? Yeah, okay, we're friends. Hey, everybody's Và happy, vì cái niềm tin đó And cho so, nên là tôi bắt đầu giao tiếp với that's mọi what người tốt helped hơn. me Nay through it. hôm nay thế nào khỏe không? Yes, that Ôi, ngày hôm nay affirmation là helped ngày me tuyệt through vời. it, to be able to talk to people under Rất any vui được gặp anh. circumstances at all. Chúng ta And học cách nói chuyện với today, mọi người như vậy. people don't recognize me from what I was as an engineer. Yeah, I was good working with engineers. Tất nhiên tôi đã từng là một cái kỹ sư giỏi. I could supervise engineers because, it was very technical and I knew my stuff. And I knew it better than most people knew it. And so I was good at doing that. And I was also good in sports. And so I could relate to people. I could lead people. I was captain of many teams in sports. But when it came to a social life, I was a recluse. I was an introvert. When I would go, nhưng thực sự tôi vẫn là một cái người rất là ít nói, rất là nội tâm. Dinners or, parties or whatever it was, I would hardly talk to anybody. I would talk to the people who came and talked to me. Tôi chỉ nói chuyện với những người I đến nói wouldn't chuyện go với tôi thôi. forward and lead the conversation, and I had overcome those obstacles. And how did I do it? Yeah, by effort, yes, by programming my mind, by reading books, by listening to audios, by counseling with my upline, by getting involved. You see, obstacles are there, my friends. Yeah, you're going to strike out many more times than you're going to hit a home run. Trust me on that. Cũng
cũng And giống you're như going là to vầy double đốt your thôi. failure rate, and you're going to start to grow because sooner or later you get better and better, and Nếu you như các start bạn making chấp nhận more có những contact cái in a very khó khăn positive và các way bạn học and cách để getting cải thiện results. thì các bạn sẽ Well, cải after thiện my được. 23 no's, when I figured out what I Tôi was đã gặp doing 23 wrong, lần từ chối things liên tiếp. exploded. They exploded. Now I had left my job. I had a platinum income, which equivalent of my job, but that was in the month of May of 1968. Năm I jumped ahead 1968 thì tôi đạt được to platinum bởi the vì month of tôi đã học được cái cách September. vượt qua những cái sự từ And by chối. September, how many months is that? June, July, August, September, 4 or 5 months. I had over 70,000 personal PV. I was listed in the Amagram at the time as fourth Cái thời in điểm the đó, entire world of Amway at that time. tôi được đưa And I lên wasn't trên even tạp in chí the của business Amway a bởi year. vì tôi đã đạt được cái doanh số rất là lớn. Oh yeah, you can overcome obstacles. You have to be willing to do it. You have to have that courage to do it, and then you can make it happen. Just Tất cả là remember, chỉ bởi vì we all học cái face cách để vượt qua obstacles. những cái And khó khăn, again, I'm dũng going to cảm để conclude this portion chinh by phục những cái telling khó you, khăn. listen to that or watch that Rocky video. Và And I'll tell you, it's tôi muốn very các bạn hãy xem powerful, lại very video về powerful. Rocky. Well, the second part of my program Điểm thứ hai trong cái chương trình mà tôi has muốn to chia do sẻ với with các bạn learning to learn. And đó I've là got học some cách great để học. stories with this also. Đó là điều vô Back cùng when tuyệt I vời. was new in the business again, I went to a seminar, Khi tôi and tham the dự một speaker cái buổi was hội thảo, Charles Tremendous Jones. Now, he happened to live only a nghe few mọi người hours nói from về my Tremendous home at that Jones. time, and where I was working the business mostly. Lúc đó thì tôi đã làm And kinh doanh một thời gian he rồi. was very impressive. I mean, he was a speaker, a lecturer, he was an author, and he had a book business. And I was very, very impressed when I went to this seminar that somebody else ran. I was attending, somebody in the upline, and, you know, there he was. Well, I got to meet him and talk with him, and, you know, I invited him to come to one of my seminars because now I'm growing, I'm getting more and more Tôi people gặp to gỡ rất nhiều a những monthly người thành công và seminar. tôi We muốn call mời it họ đến tham BDSs dự to vào cái your hội thảo connect của nhóm meetings, của but tôi. back then it was just a monthly seminar that we had. Cái hội thảo mà And then hàng tháng every tôi 3 or hay. 4 months again, we'd have a weekend seminar. Ngày xưa thì cũng And, you know, I 4 would tháng chúng tôi invite cũng có him một cái hội thảo to cuối tuần và speak hàng at the tháng có meeting những hội several thảo times. nhóm. And he would come, and it was great. I mean, he was really good. And we got to be pretty good friends. And because he was in the book business, chúng tôi cũng có những cái người bạn thân thiết. Would bring his books to the seminars. And he would set up a table and have his staff there, and he would promote them from the stage and would sell the books. Oh, we sold a lot of books because he was really good Và at tất nhiên là promoting his trong số books. đó có những cái người mà And họ là những diễn giả we để became friends. quảng bá về các sản phẩm sách And he của would họ. call me on the phone every few weeks or so, and he said, "Tremendous Pete, this is Tremendous Jones." I mean, you couldn't help smiling when this guy called. You just couldn't help it. He had that personality. Tremendous Pete, this is Tremendous Jones. Life is tremendous. And, you know, you just get caught up in that enthusiasm and all that power that he was able to present to you. And so we became good friends, as I point out. And we started working with his books, and we would sell thousands and thousands of books to the organization. And that was one of the reasons that we grow so fast. And I've always said it, reading is essential. Now look, reading is more important than listening to đọc sách là một cái cách vô cùng tuyệt vời để phát triển. Well, you know, when you see something, you go through the optic nerve in your eye directly to the brain. When you hear something through the ear gate, it has several phases it goes through before it hits your brain. So reading something, seeing it, is more powerful than listening. Now, I'm not opposed to listening. I listen all the time, believe me, still do. Tôi chỉ muốn nói với các bạn là nó có rất nhiều những cái nghiên cứu, có rất nhiều những reading is how you learn the quickest, the best. And you know, I always talk about putting pictures up on the wall of your dreams. Why? The eye gate. We could talk about the dreams. I want a big, beautiful home. But when you put that picture on the wall, my friend, and you look at it and you see it, it makes a big difference. Ooh, it gets to the emotional level, which is what you want. When it hits the emotional level, you got the most power. So you go from words to pictures to emotion, and you get the most power from the things that you're doing and trying to learn. And so
learning to learn how to learn. Now, in his book, học which cách để is a có được fabulous book, một cái Life phương pháp is học tốt nhất các bạn ạ. Tremendous. That's the name of the book. He says right in the very beginning, the secret to growth and success is learning to learn how to learn. Now, that's a difficult sentence to translate or think about. What does he mean, learning to learn how to learn? Well, I know exactly what he means because I went through it. Đối với chúng tôi cảm nhận when I rõ ràng graduated from high của school, câu I was dẫn a này. pretty good sports guy. And so I got scholarships to, quite a few schools. And we decided to go to Bucknell University. Well, my father decided. Really, back in those days, I come from an immigrant family, and they made decisions. My father said, "Yeah, you're going to go to Bucknell." Okay. And I never forget the alumni director that was there was signing me up for it. He said, "Pete, what are you going to study?" I looked at my father. He said, "He's going to be a nuclear physicist." The guy says to me, "Is that right?" I said, "Hey, my father says so." So there I go to school, on a scholarship to play basketball at that point in time, and also study nuclear physicist. I think I'm the only person that ever went to that school that did both. And that's probably true of most schools in the world today. Because most of the guys that were there playing ball, whether it was football or baseball or basketball, they had some pretty easy courses. I remember once talking to some guys from the Syracuse University when we were up there to play against them, and we were having dinner together at the training table. And I had my books with me. The guy says, "What are you doing with those books?" I said, "I got a big exam coming when I get home next week." He said, "What are you studying?" And I said, "Nuclear physics." He said, "What's that?" I said, "What are you studying?" He says, "Well, my toughest course is TV watching." I said, "Yeah, how does that work?" He says, "Well, we go to class and the instructor assigns us a TV show to watch that night. And the next day we have to do an oral report on it." He says, "That's really difficult." Well, here I am studying to be a nuclear physicist. I would carry books with me on all the trips, on buses, trains, on the planes and so forth. Nobody else did. They'd play cards. They'd sit around talking and making jokes. I'd be studying in a corner by myself. So I learned how to learn. I had to. I'm a first generation. My family was very proud that I was able to go to the university, the first in my family to go to university. I didn't want to let my mother down. I didn't want to let my family down. Here I am in school, and I had to make something of myself. Now, I didn't do very well in high school, believe me. I was a C student, B student. Every once in a while I'd get something a little bit better, and the teachers would make remarks about it. "Look who got an A today. Look at that." I'll never forget when my physics teacher gave an exam. He would then, when it come out with the results, he would say, "So and so, got the best grades." And it was always the same 2 or 3 people. But at one point, as we're getting near graduation, he went around the classroom and he said, "What are you guys planning to do when you graduate?" Everybody said, "Go to school, get a job, go in the military," whatever it was. He got to me and I said, I'm gonna go to a major university." And he said, "To play basketball." I said, yeah, I'm gonna play basketball there." He said, "Well, what are you gonna study?" I said, "I'm gonna study physics." He laughed. He laughed right out loud. He said, "You're kidding me." I said, "No, I'm gonna study physics." Well, soon after that, we had the final exam. Now, that made me angry. I hope sometimes you get angry about things, because sometimes you get angry, it makes you do things you didn't do, But I got angry. So I studied for the first time. First time ever. All I do is do classwork before. I studied. And then the results come in, and he's up there in front of the class, and he's saying, "I don't believe this." He had the results there. Somebody else did the grading and everything. He says, I don't believe this." He says, "Only one person in the whole class got 100% accurate for the whole exam. And it's somebody I never would expect." And now the whole class is, of course, who was it? Who was it? And he says, "It was Pete." He couldn't believe it.
Neither could the other students for that matter. But you see, when you want to learn, when you're serious about something in life and you want to get ahead, you are willing to do what it takes to learn how to learn. I remember another thing when I was in school. Back then we had tape recorders. They were reel to reel. They were big things. I mean, oh, geez, like this, big boxes like that with two big reels, you know. And I would record some of the lessons that I was learning from reading. You know, I'd read the books. I had notes from class. I'd read them into the recorder and I'd play them back. You know, I'd get tired for a while. I'd kind of rest, take a nap or something like that, and I'd play them so I could hear them again and again and again. A combination of the eye gate and the ear gate. Reading and listening. That's how you learn, my friends. That's learning to learn how to learn. Now, for me, it was a great experience because I went through it. So when I got into business, I knew how to learn. And that's one of the reasons I grew so quickly. I knew the value of the books. I knew the value of the CDs when they eventually came, but not the CDs. We started with cassettes, actually. In the beginning, we just had records we listened to, but I listened to them. I got Lead the Field by Earl Nightingale, 12 records, 45 RPM. And I listened to them over and over and over again. They were big back then. They're the equivalent of some of the Zig Ziglar and all this, the gurus we have today. But back then, they were so good. I listened over and over and over again to learn. Learning to learn how to learn. Now, here's a secret. It's the 1-6-16 secret. You hear something once, you forget it almost immediately. Now, I can prove that super easy. How many times have you been in a line or with people and you were introduced one person, then a second, and then a third? You got their names and said, yeah, you know, da, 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 da. By the time you got to the third person, you couldn't remember the names of the first two. That was the most people. Yeah, because you don't focus on it. You don't know how to learn it. You don't know how to put it into the subconscious so it stays there. And so one time doesn't work, my friends. In a couple of days, 95% is gone. You're lucky to maintain 5%. 6 times is the key. 6 times in repetition. And so when you read a book, take notes. When you listen to an audio, if you can, not when you're driving a car, but when you can, take notes. Take notes. I remember one time driving up to Syracuse, about a 5-hour ride, and I was listening to a cassette tape at the time, and it was powerful, powerful. I pulled over to the side of the road and I started writing notes about it. Yeah. Because you take the notes and you review them. You do it 6 times. And now you will recall 65% of the information. And more important, you begin to act on that information. How many people just read it once and it's gone? You think, oh boy, I'm reading. Oh boy, yeah. You're going nowhere unless you're getting repetition 6 times. 16 times is the optimum. 16 times and you're going to recall 90% of it and you're going to be acting on it constantly. I can't tell you how many times I've reviewed Dale Carnegie, Zig Ziglar, Think and Grow Rich, Napoleon Hill, all these people. Many, many times. They're better in my mind. It's become me from what I used to be. That's the new me, so to speak. So you want to learn how to learn. Yes, 1, 6, 16 times. Take notes. I have notes. I have books. Every once in a while I show them on a program. They're falling apart because I've read them so many times. And they're underlined and I take notes. Now I use Kindle. I read on Kindle because I can carry 1,000 books with me anywhere I go. And when I read something on Kindle, I can take notes right on Kindle and then send it to myself. I mean, it's incredible. But you have to learn how to learn if you want to succeed. Yes. Learn how to learn, and you'll have the success that you want. You see, so many people, not only in this business, in any business,
They just jump in and they think they know what to do. Let me tell you a story. This goes back many, many years ago. I'm showing the plan in my home. And I had this young guy. I was a young guy myself. I was probably 29, 30 years old at the time, so it was going way back. And this guy was, he was out of school. He was probably 21, 22. And I'm showing the plan. When I finished the plan, he come right. He said, "Oh boy, Pete, this is exciting. I want to do this thing. You know, I want to be a diamond." And I said, "Okay. Here's what I want you to do." You know, I said, "Let's get serious about it. I want you to, you know, set some goals. I want you to attend some meetings, and I want you to listen to some of these cassettes I'm going to give you now to take home. But I also want you to read this book." And I gave him Think and Grow Rich. I kind of handed it to him. And he said, "Pete, I'm not into reading. I have not read a book since I graduated from high school." He lasted about 3 weeks in the business. Make up your mind, my friends. You got to learn to learn. You want to grow in a business, there's things you have to learn. I had to learn tremendous amount of things in my business because of my background. Some of you don't have a background that was that different than the Amway business. And you don't have as much to learn, but you still have to learn. You have to learn our techniques. We got the best system in the world, step-by-step system over 40 years of putting it together, massaging it, adjusting it, making it work for today's business. We have to keep doing that, and we do that for you. And then you get the mentorship, and I've talked about this before, but it's so essential. So many times my upline saved me in the business. I told you the one about the 23 no's, but there were other times too where I went to my upline to get the help that I needed when I was running into challenges, whatever they might be, and they would help me out. We have that mentorship, my friends. So when we talk about learning to learn, you are in the best possible situation you can be. But it's up to you to follow the directions that we give you and the information. I'm amazed at how many people don't. I don't take this personally. But it's true, because if more people did it, there'd be more people succeeding in the business. They think they know what they don't know. Yeah, a lot of people in this world, they don't know. They think they know what they don't know. That's a very dangerous situation, because you go off on tangents, you do the wrong thing. Because you think you know, but you don't know. You want to get to the point where you know. And you know that you know. And you get there by reading, by listening to the audios, and by going to meetings, learning from the people who have done it before. Again, I'm going to say this. We got the best possible situation you can ever ask for. You're being mentored by people who have done it, done your business. You could read all the books in the world, and they're great. Keep reading them. You learn different ideas, different techniques, and so forth. But they didn't do your business. But your upline did. They have succeeded in the business you're in. They know what they know. And they're trying to get you to know it too. So open up your minds to the learning process. Learning to learn how to learn. And don't forget, 1, 6, 16. Oh, is it effort? Yes, it's effort. But for me, it was very enjoyable. And remember, the eye gate, more powerful than the ear gate. And I'm not saying don't listen to audios. I want you to do that too. It gets in here, a little bit of adjustment, but it gets in there. But the eye gate, reading, is essential. Whether you like to read or not, read. Charles Tremendous Jones said that too. I remember it. I don't care whether you like to read or not. Read. You want to be a leader, read. Not all leaders are leaders, but all leaders are readers. And that's a quote from the book. Life is tremendous. Thank you guys. That concludes my meeting for today. Tuyệt vời.
khi có mặt với các bạn ngày hôm nay. Và đó là những chỉ dẫn, những hướng dẫn đào tạo tuyệt vời đến từ Peter và khách mời Theo và Maribel ngày hôm nay. Chúng ta sẽ có phiên họp tiếp theo, đào tạo tiếp theo diễn ra vào 8 giờ đến 10 giờ tối ngày hôm nay. Hãy sắp xếp thời gian để có mặt